Anh muốn làm loạn hay chơi xấu với tôi cũng được, tôi đều sẽ phụng bồi đáo để. Dù sao tôi cũng có tiền có rảnh, chúng ta xem ai đấu lại ai. Luật sư Chu đã xử lý nhiều vụ án như thế này, vì vậy ông ta đi tới đưa cho lão Trần một điếu thuốc. Cảnh sát Trần, lát nữa bên này có thể sẽ loạn lên. Anh có thể sắp xếp thêm 2 người tới đây không? Để đến lúc đó xảy ra xung đột thì không kiểm soát được. Lão Trần suy nghĩ một chút, gật đầu nói, tôi biết rồi. Cảnh sát ở thị trấn, khi gặp vấn đề thì chủ yếu là hòa giải. Mà tình huống như thế này, ngay cả trong những năm gần đây ông ta cũng rất ít khi gặp. Luật sư Chu nói có lý, ông ta liền đi sang một bên gọi điện cho cục, lại gọi thêm mấy anh em tới, để tiện kiểm soát tình hình. Trương Dịch cứ đứng đó nhìn 4 người nhà họ Lý diễn trò, rồi lặng lẽ chờ đợi. Chờ cái gì? Chờ anh họ của hắn quay lại. Chị dâu họ đã nói, sẽ để chồng mình về xử lý Trương Dịch. Vì vậy, Trương Dịch cũng hiểu rằng, muốn giải quyết rõ ràng chuyện này, phải nói chuyện với người chủ nhà họ Lý. Lý Chí Quốc đã nằm trên đất giả chết, không có gì để nói với ông ta. Vậy thì tiếp theo phải xem ý của anh họ rồi. Quá trình chờ đợi này không lâu, vì anh họ đang bận xây dựng nhà máy ở thị trấn. Ngay khi nhận được điện thoại của vợ, hắn ta đã vội vã dẫn người đến. Xa xa, Trương Dịch nghe thấy tiếng máy kéo từ phía cửa làng phía nam truyền đến. Nghe động tĩnh thì không chỉ có một chiếc, đến rồi, khóe miệng hắn ta khẽ nhếch lên. Tiếng đoàn xe ngày càng gần, rất nhanh đã đến gần chỗ họ. Những người dân xung quanh quay đầu lại thấy một chiếc BMW kép màu đen dẫn đầu, phía sau có 4 chiếc máy kéo, trên đó chật ních hàng chục lao động khỏe mạnh. Vương Lỗi nhìn thấy họ, đồng tử lập tức co lại. Bởi vì không ai trong số họ đến tay không, trong tay cầm những dụng cụ như sẻng, búa lớn, nhìn không phải là người tốt lành gì. Chiếc xe BMW kép cũ màu đen dẫn đầu dừng lại sau xe của Trương Dịch, sau đó từ bên trong bước ra một gã đàn ông to lớn, đầu chải ngược ra sau. Chuyện gì xảy ra vậy? Anh họ đến rồi, hắn ta lạnh lùng nhìn lướt qua hiện trường, giọng giận dữ hỏi. Anh họ của Trương Dịch là Lý Phong cũng là một người có địa vị ở thị trấn. Mười mấy năm trước, hắn đã lừa 100.000 tệ từ chú ba của Trương Dịch để khởi nghiệp, sau đó làm ăn ngày càng lớn. Hiện tại không chỉ có một cửa hàng gạch men ở thị trấn mà còn bắt đầu tính toán xây dựng nhà máy xi măng. Hiện tại nhà máy xi măng vẫn chưa xây dựng xong, nhưng hắn đã có 20-30 người dưới trướng, cả ngày lái một chiếc BMW kép cũ đi khắp nơi khoe khoang, người không biết còn tưởng hắn lợi hại lắm. Lý Phong lái xe đến hiện trường, vừa nhìn thấy cha mình nằm trên đất, mẹ mình nằm dưới gầm xe kêu ối ối, còn vợ và con trai thì vừa khóc vừa chửi ở cửa. Lòng hắn lập tức yên tâm. Cha mẹ chắc chắn không chết, nếu không thì sẽ không có phản ứng như vậy. Vừa nhìn thấy Lý Phong, vợ và con trai hắn đã lao tới. Đại Phong, nhà chúng ta bị người ta bắt nạt rồi. Cái thằng em họ chết tiệt không biết xấu hổ của anh, ép bố mẹ chúng ta không muốn sống nữa. Lý Sáng cũng khóc lóc kêu lên, ba ơi, hắn đá con, bụng con bây giờ vẫn còn đau. Sắc mặt Lý Phong lập tức trở nên u ám, không sao, hôm nay anh ở đây, xem ai dám bắt nạt người nhà chúng ta. Hắn nhận lấy một cái sẻng từ tay một gã đàn ông phía sau, hung hăng đi về phía Trương Dịch. Những người dân làng Lý gia xung quanh ầm ầm tản ra hết. Lý Phong dẫn theo mấy chục người, trong tay đều cầm hung khí, nếu đánh nhau thì lỡ làm mình bị thương thì không tốt. Là ai làm, cút ra đây cho tao. Lý Phong kéo lê cái sẻng, xông tới như một vị tướng thời xưa ra trận. Vợ và con trai hắn ở phía sau nhìn thấy rất phấn khích, đắc ý nhìn Trương Dịch. Mày vừa rồi không phải rất ngông cuồng sao, tao sẽ đánh cho mày thành đầu chó ngay, xem mày còn ngông cuồng được không. Đứng lại, các người định làm gì? Lão Trần và Tiểu Thái đi tới, chặn Lý Phong lại và quát lớn. Lý Phong đã nhìn thấy cảnh sát ở đây từ lâu, nhưng hắn không hề sợ hãi, vẫn tỏ ra vênh váo. Đây là chuyện nhà chúng tôi, ba mẹ, vợ con tôi bị người ta đánh, ai đánh tôi hôm nay sẽ chém chết hắn. Lý Phong ầm một tiếng cắm cái sẻng xuống đất, phát ra tiếng động trầm đục. Lúc này, Tiểu Thái cũng sợ, nếu những gã đàn ông trong làng này thực sự nổi giận, chỉ bằng 2 người bọn họ thì không thể ngăn cản được. Lão Trần cũng rất căng thẳng, nhưng vẫn nói với Lý Phong, không ai đánh ba mẹ anh cả, họ tự ngã. Cút, tôi không tin. Lý Phong không nể mặt 2 cảnh sát này chút nào, tôi nói cho các anh biết, tôi là bạn tốt của trưởng đồn Phương. Chuyện này các anh đừng ai xen vào, nếu không thì bị thương đừng trách tôi không nhắc nhở. Lão Trần nuốt nước bọt, bất lực khuyên nhủ, anh đừng kích động, có chuyện gì chúng ta có thể thương lượng, làm lớn chuyện không tốt. Vợ Lý Phong ở phía sau hét lên, nói bậy. Vừa rồi khi hắn đánh con trai tôi, sao anh không ngăn cản? Anh thấy hắn có tiền nên mới giúp hắn, bắt nạt người nhà chúng tôi. Lão Trần vội vàng nói, anh đừng đổ oan cho người khác được không? Rõ ràng là con trai anh đá người khác trước. Vợ Lý Phong cắt ngang lời ông ta, con trai tôi còn nhỏ,
ở tuổi này giết người còn không phạm pháp. Đá một cái thì sao? Một người lớn chấp nhặt với một đứa trẻ thì có còn biết xấu hổ không? Lý Phong cũng tức giận xách xẻng đi về phía trước, 2-30 công nhân đi theo sau hắn, không hề để hai cảnh sát trước mắt vào mắt. Cái gọi là pháp luật không trừng phạt đám đông, cho dù có chuyện gì xảy ra thì Lý Phong cũng sẽ chịu trách nhiệm, vì vậy những người phía sau đều không hề sợ hãi, ngược lại, họ còn có chút phấn khích. Dù sao thì những người ở độ tuổi này vẫn ở quê nhà, trước đây khi đi học cũng không phải là những học sinh giỏi, đều là những người lớn lên khi xem phim cổ hoặc tử. Trong xương cốt là sự hung hăng và hiếu chiến. Các người đừng có làm bậy. Lão Trần và Tiểu Thái từng bước lùi lại, đã căng thẳng đến mức trán đổ mồ hôi. Lúc này, một bàn tay đặt lên vai Lão Trần và Tiểu Thái. Hai đồng chí, để tôi giải quyết nhé, hai người vất vả rồi. Trương Dịch nói xong liền bước qua họ, đến trước mặt Lý Phong. Anh họ, lâu rồi không gặp, xem ra bây giờ anh sống không tệ nhỉ. Trên mặt Trương Dịch nở một nụ cười không có chút nhiệt độ nào. Lý Phong nhìn chằm chằm Trương Dịch, lạnh lùng hỏi, Tiểu Dịch, ba mẹ tao thành ra như vậy là do mày hại đúng không? Con trai tao cũng bị mày đánh à? Nhìn thấy Trương Dịch bây giờ, trong lòng Lý Phong cũng nghi ngờ không thôi. Nhà họ Trương chỉ là một gia đình nông thôn bình thường, không có tiền. Nhưng nhìn dáng vẻ của Trương Dịch bây giờ, còn có những chiếc xe và người hắn mang đến, thì biết rằng hắn hiện tại chắc chắn đã phát tài. Chỉ liếc mắt một cái, có thể nhìn thấy logo của Bentley và Mercedes. Lý Phong cũng được coi là có chút hiểu biết, chỉ nhìn một cái là nhận ra những chiếc xe đó rất đắt tiền. Không phải chiếc BMW kép cũ của mình có thể so sánh được. Trong phút chốc, hắn có chút ghen tị, trong lòng cũng bắt đầu tính toán, làm thế nào để moi được một khoản tiền từ tay Trương Dịch. Vì vậy, hắn vừa lên tiếng đã đổ một cái mũ lớn lên đầu Trương Dịch. Trương Dịch cười nói, ba mẹ anh, tôi còn chưa đụng đến họ. Đúng rồi, họ đã làm xước xe của tôi, anh đã đến rồi, thì đưa tiền sửa xe cho tôi đi. Hắn chỉ tay vào chiếc Bentley Mulsanne của mình, thản nhiên nói. Làm xước xe. Lý Phong vô thức nhìn theo hướng ngón tay của Trương Dịch, khi nhìn thấy vết xước dài đó, mí mắt hắn không khỏi giật liên hồi. Ba mẹ hắn không có mắt nhìn, không có nghĩa là hắn cũng không có. Đây là Bentley Mulsanne, hắn đã từng thấy trên tạp chí ô tô, một chiếc phải mất 5-6 triệu. Làm xước một vết như vậy, không có vài chục vạn thì không đủ. Khụ, trước tiên đừng nói chuyện khác với tôi, ba mẹ tao bị sao, hôm nay mày phải giải thích cho tôi. Lý Phong ngậm điếu thuốc trong miệng, tay phải cầm xẻng đặt trước người, ánh mắt mang theo vài phần đe dọa nhìn Trương Dịch. Giống như nếu Trương Dịch không đưa ra cho hắn một lời giải thích hợp lý, hắn sẽ vung xẻng lên chém vào đầu Trương Dịch vậy. Do chính họ tự ngã, nếu không tin, anh có thể hỏi những người hàng xóm xung quanh. Trương Dịch thản nhiên nói. Những người hàng xóm xung quanh dám hé răng không? Họ nhìn những người mà Lý Phong mang đến mà sợ hãi, vì vậy từng người đều giả vờ không biết gì, từ từ lùi lại. Tất nhiên Lý Phong trong lòng cũng biết chuyện gì đã xảy ra, nhưng hắn căn bản không quan tâm đến những điều đó. Nói bậy, rõ ràng là bị mày chọc tức, chỉ cần ba mẹ tao có bất kỳ vấn đề gì về sức khỏe, Trương Dịch tao nói cho mày biết, tao sẽ lấy mạng mày. Lý Phong chỉ vào Trương Dịch, ánh mắt lạnh lùng nói. Bắt nạt người khác mà bắt nạt đến đầu Lý Phong tao, mày cũng không đi hỏi xem tao là ai. Ở cả trấn Trương gia này không có ai dám động đến tao. Ba, đánh chết hắn, đánh chết hắn. Lý Sáng ở phía sau hung hăng hét lên. Cứ nghĩ đến cú đá của Trương Dịch, hắn lại tràn đầy hận ý. Chuyện này mà không giải quyết ổn thỏa thì hôm nay đừng hòng ai đi. Vợ Lý Phong thấy có người chống lưng, cũng đắc ý hét lớn. Trương Dịch nhìn chằm chằm Lý Phong, từ từ nhả một ngụm khói ra khỏi miệng. Thế nào, cả nhà các người kéo đến đây để tống tiền tôi à? Lý Phong đắc ý, nói với Trương Dịch, tao nói cho mày biết, hôm nay chỉ vì những chuyện mày làm, tao giết chết mày cũng chẳng sao. Hắn hung hăng chỉ vào Trương Dịch, ra vẻ như một tên đầu gấu. Mày muốn chết không? À? Đối mặt với sự đe dọa của anh họ, trên mặt Trương Dịch không hề có vẻ sợ hãi. Hắn ta chỉ nhàn nhạt hỏi, anh muốn thế nào? Lý Phong vẫn giữ vẻ mặt hung dữ, tao muốn thế nào? Mày nói tao muốn thế nào? Mày chạy đến nhà tao bắt nạt ba mẹ tao, làm vợ tao khóc, còn đánh con trai tao. Nếu không phải vì chúng ta còn chút quan hệ họ hàng, tao đã sớm dùng xẻng đập chết mày rồi. Nói xong, hắn giả vờ hung hăng giơ cao chiếc xẻng trong tay, như thể thực sự muốn đập vào đầu Trương Dịch. Lão Trần và Tiểu Thái bên cạnh Trương Dịch căng thẳng, định rút dùi cui đeo bên hông. Nhưng lúc này, hai tên đàn em đằng sau Lý Phong giả vờ ngăn hắn lại. Ê, anh Phong, không đáng đâu. Dù sao cũng là em họ của anh, tha cho nó một mạng đi. Một tên để râu quai nón vừa giả vờ ngăn Lý Phong, vừa nghiêm mặt quát mắng Trương Dịch, xem mày chọc anh Phong tức giận kìa, còn không mau nhận lỗi. Một tên khác hét về phía Trương Dịch,
chọc giận anh Phong thì mạng nhỏ của mày khó giữ lắm. Mau dập đầu nhận lỗi đi, rồi đền tiền cho xong chuyện. Nếu không thì hôm nay mấy người các người đều phải bỏ mạng ở đây. Lý Phong giả vờ không nguôi giận, vẫn gào ở đó, cút hết ra cho tao, hôm nay tao nhất định phải giết chết hắn, để hắn bắt nạt người nhà tao. Anh Phong, không được đâu, giết người là phạm pháp đấy. Cút, tao chết cũng phải giết chết hắn. Trương Dịch mày còn không mau dập đầu nhận lỗi. Bọn tao đang giữ anh Phong lại đây, nếu không nhận lỗi thì mạng mày không còn đâu. Mau lấy tiền ra giải quyết đi, nếu không thì mày mau chạy đi, bọn tao sẽ giữ chân bọn họ lại. Lão Trần và Tiểu Thái thấy ra đầu tê dại, vội vàng hét lên, Lý Phong mày đừng có làm bậy. Mày động thủ thì chính mày cũng phải ngồi tù đấy. Trương Dịch cười, cứ đứng đó nhìn bọn họ diễn. Đến đây nào, có bản lĩnh thì anh giết chết tôi đi. Hắn vẫy tay về phía Lý Phong, ba anh làm hỏng xe tôi, 50 vạn này anh đừng hòng thiếu một xu. Sao thế, hiếu thuận thế à, có bản lĩnh thì mày trả tiền thay ba anh đi. Còn ở đây giả vờ cái nỗi gì, đừng có chơi trò này với tôi. Không phải hắn coi thường Lý Phong, mà là hắn hiểu rõ tính cách của cả nhà này. Luôn bắt nạt kẻ yếu, sợ kẻ mạnh, hèn nhát như chuột. Còn giết người ư, hắn giết gà còn chẳng xong. Lý Phong sửng sốt một chút, sau đó gào lên, thả tao ra hết, tao phải giết chết hắn. Những tên đàn em xung quanh vội vàng ôm lấy hắn, anh Phong đừng kích động. Ê, cái thằng Trương Dịch này sao lại không biết điều thế, mày không sợ chết thật à? Ngay lúc này, tiếng còi cảnh sát vang lên từ đằng xa. Lão Trần thở phào nhẹ nhõm, quân tiếp viện mà mình gọi cuối cùng cũng đến. Nghe thấy tiếng xe cảnh sát, đám người Lý Phong cũng dừng tay. Xe cảnh sát đỗ phịch trước mặt mọi người, sau đó 6 cảnh sát bước xuống. Tất cả các người, bỏ hết đồ xuống cho tôi, trông cái kiểu gì thế này? Một cảnh sát trung niên đứng đầu chỉ tay vào những người công nhân và quát mắng. Khi nhìn thấy ông ta, sắc mặt Lý Phong vui mừng, vội vàng tiến lại đưa một điếu thuốc. Trưởng đồn Phương, sao ông lại đích thân đến đây hả? Hóa ra cảnh sát trung niên này chính là trưởng đồn của đồn công an trấn Trương gia. Trưởng đồn Phương liếc nhìn Lý Phong, tự nhiên nhận lấy điếu thuốc trên tay hắn. Sao lại là chuyện bên này của anh thế? Lão Trần và Tiểu Thái cảm thấy có gì đó không ổn. Họ liếc nhìn Trương Dịch, lại nhìn Lý Phong có vẻ quan hệ rất tốt với trưởng đồn Phương, tâm trạng trở nên phức tạp. Trương Dịch khẽ động tai, nghe thấy những lời bàn tán của dân làng Lý gia xung quanh. Lý Phong và con trai trưởng đồn Phương là bạn học, mối quan hệ của họ rất tốt. Tôi nghe nói trưởng đồn Phương cũng có cổ phần trong nhà máy xi măng của Lý Phong, đây là người nhà của ông ta mà. Ôi, lần này Trương Dịch gặp xui rồi. Lý Phong châm thuốc cho trưởng đồn Phương, cười nói, trưởng đồn Phương, ông đến đúng lúc lắm. Có người chạy đến nhà tôi gây chuyện, ông xem, bố tôi bị đánh đến ngất xỉu rồi. Vợ và con trai tôi cũng bị đánh, ông phải làm chủ cho tôi chứ. Trưởng đồn Phương nhìn một lượt hiện trường, có chút kinh ngạc khi thấy bên vệ đường đỗ đến 3 chiếc xe sang. Ông nhìn cặp vợ chồng chú hai đang giả chết nằm trên đất, lại nhìn Trương Dịch, Vương Lỗi và luật sư Chu mặc vest chỉnh tề đứng bên cạnh. Lão Trần, bên này có chuyện gì vậy? Trưởng đồn Phương vừa kẹp điếu thuốc vừa hỏi Lão Trần. Lão Trần cau mày, thấy mối quan hệ giữa trưởng đồn Phương và Lý Phong, liền biết chuyện hôm nay đối với Trương Dịch không có lợi. Nhưng ông vẫn tiến lại, kể lại sự việc một lần. Lý Chí Quốc đã làm xước xe của Trương Dịch, chúng tôi đến đây để điều tra. Sau đó, lời còn chưa dứt, trưởng đồn Phương đã ngắt lời ông, được rồi, tôi biết rồi. Ông nhìn Trương Dịch ở đằng xa, mắt hơi nheo lại. Thấy mình đến mà vẫn bình tĩnh như vậy, cũng không biết qua chào hỏi, đúng là thằng nhóc này không biết điều. Trưởng đồn Phương chỉ tay vào Trương Dịch, là anh chạy đến nhà người ta gây chuyện à? Trương Dịch cười nhạt, không nói gì. Luật sư của anh là Chu Lập Quân đã tiến lại, lạnh lùng nói, xe của Trương tổng bị Lý Chí Quốc làm xước, chúng tôi đến đây để đòi bồi thường. Trưởng đồn Phương thấy thái độ của Chu Lập Quân, lập tức không hài lòng. Người này là ai chứ? Thật không ngờ lại dám tỏ ra cao cao tại thượng trước mặt ông ta. Nhưng ông ta không biết rằng, Chu Lập Quân thường xuyên giao tiếp với những nhân vật như thẩm phán và công tố viên, một trưởng đồn của đồn công an trấn, ông ta thực sự không để vào mắt. Tôi đang hỏi anh ta, anh là ai? Trưởng đồn Phương không hài lòng hỏi. Chu Lập Quân hừ một tiếng, từ từ lấy một tấm danh thiếp trong túi áo vest ra đưa cho ông ta. Tôi là luật sư Chu Lập Quân của bộ phận pháp chế tập đoàn Thịnh Thế, cố vấn pháp lý của Trương tổng, ông có bất kỳ vấn đề gì có thể trao đổi với tôi. Trưởng đồn Phương nhìn thấy chức danh trên tấm danh thiếp cũng giật mình. Ở một nơi như trấn Trương gia này, làm gì có luật sư nào? Hơn nữa, ai cũng biết, luật sư là loại người khó chọc nhất. Một chuyện còn con, họ cũng có thể kiện bạn đến chết. Có luật sư thì sao? Lúc này, Lý Phong tiến lại, chỉ vào Trương Dịch nói, trưởng đồn Phương,
Hôm nay mọi người đều chứng kiến chuyện này. Hắn chạy đến nhà chúng tôi làm loạn, đúng là tội ác tày trời, nhất định phải trừng trị nghiêm khắc. Tôi yêu cầu hắn bồi thường tiền thuốc men cho ba mẹ và con trai tôi, còn có tiền bồi thường tổn thất tinh thần. Chu Lập Quân khoanh tay, nhìn Lý Phong với vẻ khinh thường, được thôi, anh có thể đến tòa án khởi kiện bất cứ lúc nào. Chúng tôi sẽ tiếp, nhưng nếu anh muốn dùng bạo lực để giải quyết thì... Ông ta chỉ tay vào chiếc điện thoại trên tay mình, mỉm cười, hôm nay mọi chuyện xảy ra, tôi đều ghi âm lại rồi. Hơn nữa, các đồng chí cảnh sát cũng có mặt tại hiện trường, sẽ không để chuyện này xảy ra chứ. Ông ta nhìn về phía trưởng đồn Phương, thản nhiên nói. Trưởng đồn Phương nhìn thấy luật sư Chu, hơi nheo mắt lại. Ông ta nhìn Lý Phong hỏi, Lý Phong, người này là em họ cậu đúng không? Vậy thì đó là chuyện của gia đình các cậu. Chúng tôi xử lý những chuyện như thế này thường là hòa giải, để gia đình tự giải quyết. Ông ta liếc mắt ra hiệu với Lý Phong. Lý Phong lập tức hiểu ý, cười nói, anh cứ yên tâm, chuyện này chúng tôi tự giải quyết được, không làm phiền anh đâu. Hắn ta quay sang nhìn Trương Dịch, sắc mặt lập tức trở nên vô cùng lạnh lùng đáng sợ. Trương Dịch, hôm nay chuyện này mày nghe cho rõ, nếu không cho tao một câu trả lời thỏa đáng thì tao sẽ không tha cho mày. Trương Dịch khoanh tay, nhàn nhạt nói, anh muốn thế nào? Lý Phong hừ lạnh một tiếng, tiền thuốc men cho ba mẹ và con trai tao, mày phải trả. Hơn nữa, ba mẹ tao tuổi đã cao, sức khỏe không tốt, có thể bị thương nội tạng. Trong vòng 5 năm tới, nếu sức khỏe của họ có vấn đề gì, mày đều phải chịu trách nhiệm. Thôi được rồi, dù sao chúng ta cũng là họ hàng, tao sẽ giảm giá cho mày. Mày đưa tao 30 vạn một lần là xong chuyện. Vợ hắn ta chạy đến, không chịu buông tha, hét lên, còn con trai chúng tôi nữa. Vừa nãy hắn đá Tiểu Sáng một cước, ai biết có bị thương nội tạng gì không. Phải đưa đến bệnh viện lớn ở thành phố để kiểm tra, rồi còn tiền bồi dưỡng, tiền bồi thường tổn thất tinh thần, không có 10 vạn thì đừng hòng. Hai vợ chồng nhìn thấy tình trạng hiện tại của Trương Dịch, rõ ràng là giàu có. Mấy người này nghĩ hắn giàu như vậy, không moi thêm chút tiền thì thật có lỗi với hắn. Trương Dịch gật đầu, tính toán cũng nhiều nhỉ. Được thôi, chuyện này có thể thương lượng. Lát nữa các người cứ đi kiện tôi, chúng ta từ từ ra tòa, tôi sẽ tiếp. Hắn ta chỉ tay vào chiếc xe của mình, nhưng tiền xe thì ai trả cho tôi? Lý Phong, cha nợ con trả, ba anh bây giờ sống dở chết dở, số tiền này anh trả đi. Vương Lỗi rất hiểu chuyện, bước ra, hắng giọng nói, tôi là Vương Lỗi, tổng giám đốc của cửa hàng 4S Bentley Hoài Hưng. Sau khi kiểm tra, tôi thấy chi phí sửa chữa chiếc Bentley Mulsanne phiên bản giới hạn này là 500.000 nhân dân tệ. Lý Phong giật mình. Sửa xe phải mất 50 vạn. Chiếc BMW kép cũ hắn ta mua chỉ có 20 vạn, chi phí sửa xe này có thể đắt như vậy sao? Mày đừng nói bừa, ba tao làm gì mà phải làm xước xe mày. Trương Dịch nhìn về phía cảnh sát già Trần và cảnh sát trẻ Thái bên cạnh, hai cảnh sát này đã điều tra vụ việc rồi, chúng tôi có hàng chục nhân chứng. Cảnh sát già Trần tiến đến gần trưởng đồn Phương, nhìn Lý Phong nói, theo điều tra, đúng là Lý Chí Quốc làm. Trưởng đồn Phương hít một hơi thuốc, đột nhiên cười khẩy, những cửa hàng 4S này đều lừa người ta móc tiền thôi. Thế này, Lý Phong à, trước đây cậu không phải làm thợ sơn sao? Cậu tự mua một thùng sơn xe về sơn cho anh ta, tôi đoán là không đến 50 tệ đâu. Vương Lỗi nghe mà muốn rụng răng. Tình cảm là trong lòng ông, sơn xe sang cũng giống như sơn tường nhà thô của ông vậy à? Lý Phong cười gật đầu, được, nghe theo ông. Hắn ta đắc ý nhìn Trương Dịch, này, Trương Dịch, tao sẽ tự tay sửa xe cho mày. Đến lúc đó, nếu sơn xe còn thừa, tao có thể tặng mày. Bây giờ, chúng ta hãy nói về tiền bồi thường viện phí cho gia đình tao đi. Hắn ta đi đến bên chiếc Bentley của Trương Dịch, đánh một cái vào xe, hôm nay mày không đưa được tiền ra, mấy chiếc xe này của mày sẽ ở lại đây làm vật thế chấp. Mắt Trương Dịch hơi nheo lại, diễn biến của sự việc thực sự thú vị, vượt ngoài sức tưởng tượng của hắn. Ngay cả luật sư nổi tiếng Chu Lập Quân cũng cau mày. Điểm lợi hại của ông ta nằm ở miệng lưỡi, nhưng bây giờ gặp phải loại người vô lại như nhà họ Lý, thì đúng là thầy bói xem voi, không nói rõ được lý lẽ. Ông ta đi đến bên Trương Dịch, nói với anh, Tổng Giám đốc Trương, anh hùng không nên chịu thiệt trước mắt. Tôi đề nghị chúng ta tìm cách rời khỏi đây trước, sau đó sẽ xử lý chuyện này. Trương Dịch nhàn nhạt hỏi, có chắc không? Chu Lập Quân cười nói, ông cứ yên tâm, dù là Hoài Hưng hay Thiên Hải, tập đoàn chúng tôi đều có quan hệ. Hơn nữa, vụ việc lần này khá đơn giản, kiện tụng chắc chắn sẽ thắng. Trương Dịch hơi cau mày, nếu không được thì chỉ còn cách này. Trương Gia Trấn. Trương Dịch dẫn người đến thôn Lý Gia tìm Lý Chí Quốc tính sổ, vợ chồng Trương Đại Dân vì tuổi đã cao, lại có chút tình cảm với người dân thôn Lý, nếu làm căng thì mất mặt, nên không đi theo. Mặc dù Trương Dịch đã đi, nhưng trước cửa nhà họ Trương vẫn còn rất nhiều người. Mọi người rất quan tâm đến vụ việc này,
dù sao thì chi phí sửa chữa 50 vạn không phải là một con số nhỏ. Nếu thực sự phải bồi thường, thì cả Trương gia trấn cũng không có mấy người có thể chi trả. Không phải là không có nhiều tiền như vậy, mà là nếu bồi thường nhiều tiền như vậy, thì ngay cả những gia đình khá giả cũng sẽ rơi vào cảnh túng quẫn. Trương gia trấn nằm trên đường tỉnh Giang Nam, từ Khánh Châu và những người khác dựa theo địa chỉ mà Tô Minh Ngọc gửi đến mà chạy đến. Mặc dù đoạn đường này không được tốt lắm, nhưng họ vẫn cố gắng chạy nhanh và đến nơi vào lúc vừa quá trưa. Bụng từ Khánh Châu đã đói cồn cào, nhưng nghĩ đến việc vẫn chưa gặp được ông chủ, đành phải nhịn trước. Huyện trưởng vụ Phượng Cử và Từ Khánh Châu ngồi trên một chiếc xe, nhìn thấy tốc độ xe giảm dần khi đến ranh giới Trương gia trấn, ông không khỏi hỏi, tổng giám đốc của các anh thực sự là người nơi này sao? Từ Khánh Châu cười nói, sao, anh vẫn không tin à? Vụ Phượng Cử liên tục lắc đầu, không phải vậy. Chỉ là nơi này kinh tế không được tốt lắm, khó có thể tưởng tượng từ đây lại có thể bay ra một con rồng vàng. Từ Khánh Châu cười tươi, vỗ vai người bạn học cũ, con rồng vàng này là ông chủ lớn của tỉnh Giang Nam chúng ta, cũng là phúc tinh của anh đó. Nền kinh tế huyện Linh Quỵ không phát triển tốt, ngay cả trong thành phố Hoài Hưng cũng phải đứng ở vị trí số đuôi. Vụ Phượng Cử năm nào cũng đi làm báo cáo tổng kết công tác, đều không ngẩng đầu lên được. Nhưng ông trời đối với ông rất tốt, lúc ông bất lực nhất lại tặng cho ông một món quà lớn như vậy. Tập đoàn Thế Giới trong tỉnh Giang Nam cũng có thể xếp vào hàng vài tập đoàn lớn, ban đầu phát triển bằng ngành bất động sản, bây giờ đã trở thành ông chủ trong lĩnh vực thương mại. Vụ Phượng Cử ngồi thẳng lưng, trong đầu đã tưởng tượng ra, nếu tập đoàn Thế Giới bắt đầu đầu tư vào khu vực này, thì thương mại của huyện Linh Quỵ chắc chắn sẽ phát triển nhanh chóng. Làm ra thành tích chính trị, con đường làm quan sau này của ông còn không phải là một mảnh phẳng phiu sao? Ánh mắt Vụ Phượng Cử trở nên nóng bỏng, đã hơi không kìm được muốn gặp Trương Dịch rồi. Đoàn xe rời khỏi đường tỉnh vào làng, vừa vào làng đã thấy hai bên đường có rất nhiều người dân đang tụ tập thảo luận điều gì đó. Vụ Phượng Cử hơi tò mò, tình huống này thường là xảy ra chuyện lớn gì đó trong làng. Nếu không, thì buổi chiều nhiều người đều ở nhà ngủ, hoặc là đi đánh bài, ai rảnh rảnh đi dạo bên ngoài. Nhưng ông cũng không quá để tâm, dù sao thì chuyện trong làng có lớn đến đâu, đối với ông cũng chỉ là chuyện nhỏ không đáng kể mà thôi. Một huyện trưởng, trong mắt chỉ có kế hoạch phát triển chung của toàn huyện Linh Quỵ. Vì vậy lúc này trong mắt ông, chỉ có việc sớm gặp được Trương Dịch, sau đó mời hắn đầu tư phát triển kinh tế quê hương mới là chuyện lớn. Tài xế của Từ Khánh Châu dừng xe bên đường, hạ cửa sổ hỏi đường một bà cô. Cô ơi, làm phiền cô một chút, cô biết nhà của Trương Dịch, Trương Tổng ở đâu không ạ? Nghe vậy, bà cô nhìn mấy chiếc xe này, không nhịn được nói với mấy bà hàng xóm bên cạnh, con trai nhà họ Trương giỏi thật, xe sang đến nhà anh ấy cứ nối đuôi nhau. Bà chỉ tay về phía trước, anh đi thẳng, cửa hàng tạp hóa bên đường kia chính là nhà anh ấy. Những người trên xe nhìn theo hướng bà chỉ, thấy nơi bà nói có khoảng 2-30 người đứng bên ngoài, tụ 5 tụ 3 đứng đó nói chuyện phiếm. Cảm ơn cô ạ. Tài xế nói. Lúc này, Từ Khánh Châu tiện miệng hỏi, chị ơi, hôm nay trong làng đông vui thế, có chuyện gì vậy ạ? Tôi thấy phía trước có khá nhiều người. Bà cô cười, anh không thấy à? Chính là nhà Trương Dịch, Trương Tổng xảy ra chuyện, mọi người đều chờ xem náo nhiệt. Từ Khánh Châu khẽ động lòng. Lần này anh đến là để giúp Tổng Giám đốc giải quyết công việc, đương nhiên là hiểu nhiều hơn về tình hình gia đình họ thì càng tốt. Chị ơi, em có thể hỏi xem nhà họ xảy ra chuyện gì không ạ? Ồ, là chú họ của Trương Dịch đến nhà anh ấy vay tiền. Trương Dịch không cho vay, nên ông ta đã làm xước xe của Trương Dịch. Ngồi bên cạnh, Vu Phượng Cử nghe vậy, trong mắt hiện lên vẻ suy tư. Từ Khánh Châu cũng suy nghĩ một hồi, rồi bảo tài xế lái xe đi. Lúc này, Trương Đại Dân và Lý Tú Hoa bê mấy cái ghế ra ngồi trước cửa, cũng nói chuyện phiếm với hàng xóm. Lần này tiền sửa xe thế nào cũng phải bắt ông ta trả. Nếu nói đến chuyện cắt đứt quan hệ thì tôi không có ý kiến, nhưng tiền thì đừng hòng thiếu một xu. Lý Tú Hoa cầm hạt dưa, nghiêm túc nói chuyện này với mấy bà hàng xóm. Trương Đại Dân ngồi một bên, đánh bài với mấy ông anh em. Bà Đồi, anh Dân ơi, tiền sửa xe nhà anh mấy chục vạn, còn tâm trạng đánh bài à? Tôi theo. Anh nói gì vậy? Chuyện này còn có thể để ông ta chạy thoát sao? Con trai tôi bây giờ có bản lĩnh, không cần tôi lo lắng. Tứ Quý. Xe của Từ Khánh Châu lặng lẽ dừng trước cửa nhà họ Trương. Mọi người thấy cảnh này, đều cười nói với vẻ ghen tị, nhà các anh dạo này giống như đang tổ chức hội nghị quốc tế vậy, xe to xe nhỏ không ngừng. Trương Đại Dân và Lý Tú Hoa thấy mấy chiếc xe này cũng nhíu mày suy nghĩ hồi lâu. Không nhớ có người quen nào đi xe loại này cả, bình thường bạn già của họ đều đi xe máy cày. Từ Khánh Châu đã không kịp chờ đợi, mở cửa xe bước ra, mọi người ơi, tôi đến tìm Trương Dịch, Trương Tổng, anh ấy có ở nhà không? Mọi người chỉ tay về phía vợ chồng Trương Đại Dân, Trương Dịch không có nhà, đây là bố mẹ anh ấy. Mắt Từ Khánh Châu sáng lên, 3 bước thành 2 bước vội chạy tới.
Chú, bác chào ạ, cháu là từ Khánh Châu, là tổng giám đốc công ty xây dựng Vĩnh An trực thuộc tập đoàn của Trương tổng ạ. Lần này là tuân theo lệnh của Trương tổng, đến xây nhà cho hai bác ạ. Từ Khánh Châu nắm tay hai cụ già, biểu cảm còn thân thiết hơn cả gặp bố mẹ đẻ của mình. Vợ chồng Trương Đại Dân đang bối rối vì sự nhiệt tình của Từ Khánh Châu, thì một người đàn ông trung niên trải đầu bóng mượt, đường chân tóc cao ngất bên cạnh Từ Khánh Châu cũng chen vào. Chú, bác chào ạ, cháu là ủy viên thư ký huyện Linh Quỳ, Vu Phượng Cử, lần này đến thăm hai bác ạ. Ông ta ngoái đầu lại vẫy tay, đúng rồi, cháu và Từ tổng còn mang chút quà nhỏ đến tặng hai bác, mong hai bác đừng chê ạ. Tài xế kiêm thư ký của ông ta là Tiểu Ngô vội chạy đến từ cốp xe, lấy đồ dinh dưỡng đã mua ra, nói một cách thân thiết, chú, bác ơi, thứ này rất tốt cho sức khỏe của người trung niên và cao tuổi ạ, cháu để vào nhà cho bác nhé. Ông là thư ký hả? Vợ chồng Trương Đại Dân ngây người. Họ không quen người đàn ông trước mặt, dù sao thì ai xem tivi cũng chẳng xem đài truyền hình của huyện mình cả. Nhưng nhìn cách ăn mặc của Vu Phượng Cử, áo sơ mi kẻ sọc màu vàng ở trên, quần âu đi kèm giày da ở dưới. Tay trái còn đeo một chiếc đồng hồ đeo tay to bản, nhìn là biết ngay là cán bộ lãnh đạo. Vu Phượng Cử cười ha ha, đúng vậy, tôi là thư ký huyện Linh Quỳ. Dạo này sức khỏe của hai bác thế nào ạ? Những người hàng xóm xung quanh nghe vậy, sợ đến mức không dám ngồi nữa, vội đứng dậy khỏi ghế, sau đó lặng lẽ giữ một khoảng cách với họ. Thư ký huyện lại đích thân đến thăm hỏi nhà họ Trương ư, đây phải là thể diện lớn đến mức nào. Ở thị trấn Trương gia, thị trưởng chính là người lớn nhất, nhưng thư ký huyện còn lợi hại hơn thị trưởng nhiều. Chưa hết, còn không phải đích thân đến nhà họ Trương, nắm tay vợ chồng Trương Đại Dân hỏi han ân cần. Rốt cuộc là vì chuyện gì, cơ bản là không cần nghĩ cũng biết, chắc chắn là vì Trương Dịch. Thế, chúng ta vào nhà ngồi một lát nhé. Mặc dù đầu óc Trương Đại Dân vẫn còn hơi choáng váng, không biết con trai mình quen biết với quan chức lớn như vậy bằng cách nào, nhưng trong lòng vẫn vừa kích động vừa đắc ý, vội vàng mời mọi người vào nhà ngồi. Tú Hoa, mau đi pha trà, lấy loại trà ngon nhất của tôi ra, Trương Đại Dân ra lệnh cho vợ. Từ Khánh Châu vội vàng xua tay, chú, bác ơi, không cần phiền phức đâu ạ, việc này chúng cháu tự làm được. Ông ta nói với nhà thiết kế Vương Kenly ở phía sau, Kenly, trên xe tôi có trà long tỉnh Minh tiền, lấy ra đây. Vương Kenly nghe vậy thì bừng tỉnh, vội đi lấy trà. Ôi, các anh từ xa đến là khách, sao lại để các anh tự làm chứ? Trương Đại Dân cười ha hả nói, có chút ngượng ngùng. Không sao, được đến thăm hai bác là vinh hạnh của chúng cháu ạ. Vu Phượng Cử cũng khách sáo nói. Ông ta nhìn ngôi nhà của Trương Đại Dân, một ngôi nhà cấp 4 bình thường, trước cửa chất đầy cát và gạch, xem ra đúng là muốn xây nhà mới. Một gia đình nông dân bình thường như vậy, vậy mà lại có thể nuôi dạy ra một ông chủ lớn như Trương Dịch, thật khiến người ta không khỏi cảm thán. Thế, chú ơi, Trương tổng không có nhà à? Vu Phượng Cử hỏi. Trương Đại Dân cũng hiểu ra, đừng nhìn những người trước mặt này đều rất khách sáo với vợ chồng mình, nhưng căn bản không phải đến vì họ. Ồ, thằng bé nhà chúng tôi đi làng Lý rồi, đi tìm chú thím nó tính sổ đấy. Chiều nó về, các anh vào nhà uống trà trước đi. Vương Kenly đã ôm một thùng trà long tỉnh Minh tiền vào nhà, sau đó vào nhà tìm đồ pha trà. Nói ra cũng ngại, nhà họ Trương nào có cái gì gọi là ấm chén, chỉ có cốc uống nước to đùng. Cô ta vội ra hiệu cho đồng nghiệp ở phòng kỹ thuật đi cùng, nhanh đi mua một bộ ấm chén tử tế về đây. Người đồng nghiệp đó rất hiểu chuyện, chạy ra ngoài hỏi thăm hàng xóm xem ở đâu có bán ấm chén. Từ Khánh Châu không gặp được Trương Dịch cũng không vội, dù sao nhiệm vụ của ông ta đến đây là xây nhà. Trước tiên phải khảo sát địa hình, đưa ra phương án mới là quan trọng nhất. Nhưng Vu Phượng Cử thì sốt ruột, để một ông chủ lớn như vậy ở đây mà không gặp mặt, ông ta ngồi uống trà cũng cảm thấy mông như ngồi trên lò lửa. Thế, trà chúng ta để sau uống nhé, tôi vẫn muốn đi gặp Trương tổng trước. Vu Phượng Cử xách cặp da của mình cười nói, vừa hay bên đó có chút rắc rối, tôi cũng qua xem thử, biết đâu lại giúp được gì đó. Lúc này, Vu Phượng Cử nóng như lửa đốt, từ huyện thành chạy đến Trương gia trấn, thấy Trương Dịch ngay trước mắt mình. Nếu không thể gặp hắn ngay lập tức, trong lòng ông ta như có hàng trăm móng vuốt cào cấu, khó chịu vô cùng. Từ Khánh Châu thấy dáng vẻ sốt ruột của ông ta, không nhịn được khuyên nhủ, đừng vội, nhà Trương tổng ở đây, chiều chắc chắn sẽ về. Vu Phượng Cử có chút ngượng ngùng cười nói, lão Từ đừng cười tôi gặp Trương tổng là có chuyện lớn lắm. Sau này huyện Linh Quỳ của chúng ta có thể phát triển kinh tế, để người dân đều trở nên giàu có hay không, đều phải xem Trương tổng có đồng ý đầu tư cho quê hương chúng ta hay không. Lời Vu Phượng Cử nói có phần hèn mọn, nhưng cũng cố ý nói cho mọi người xung quanh, đặc biệt là cha mẹ Trương Dịch nghe. Theo cuộc trò chuyện giữa ông ta và Từ Khánh Châu, Vu Phượng Cử biết được Trương Dịch vẫn là một chàng trai trẻ ngoài 20 tuổi. Tình cảm của người trẻ tuổi này đối với quê hương chưa chắc đã sâu đậm đến vậy, huyện Linh Quỳ vốn không phải là nơi đầu tư tốt.
Cho nên dù Vu Phượng Cử có đi cầu xin hắn, Trương Dịch cũng chưa chắc đã đồng ý. Cho nên phải làm công tác tư tưởng trước với cha mẹ hắn. Người già thường có quan niệm cố thổ sâu sắc, lại coi trọng việc lá dụng về cội. Nếu Trương Dịch đầu tư vào huyện Linh Quỳ, thì đối với gia tộc họ Trương này mà nói, đó là chuyện vẻ vang cho tổ tiên. Quả nhiên, những người dân xung quanh nghe huyện quan nói vậy, cũng không nhịn được bàn tán. Ôi trời ơi, Trương Dịch bây giờ rốt cuộc lợi hại đến mức nào vậy? Đến cả quan lớn của huyện chúng ta cũng đến cầu xin anh ta đầu tư. Tôi đoán là Trương Dịch bây giờ còn giàu hơn cả phú hào của trấn chúng ta. Nếu không thì sao có thể đầu tư xây dựng nhà máy chứ? Thế này thì thực sự trở thành ông chủ lớn rồi. Ôi, nhà họ Trương thật có phúc, sinh ra một người lợi hại như vậy. Vợ chồng Trương Đại Dân mới thực sự lợi hại. Sau này ở Trương gia trấn, chắc ai cũng phải nể mặt nhà họ. Trương Đại Dân nghe xong, trong lòng nóng như lửa đốt, cũng kích động không thôi. Cả đời ông ta cũng không có nhiều tiền đồ, chuyện khiến ông ta tự hào nhất chính là nuôi dạy được một trai hai gái, hai đứa đều là sinh viên tốt nghiệp đại học danh tiếng. Không ngờ, con trai mình còn lợi hại hơn cả ông ta tưởng tượng, có thể khiến huyện quan đích thân đến tận cửa bái phỏng, cầu xin hắn đầu tư. Trong lúc nhất thời, Trương Đại Dân có chút vui mừng đến mức lâng lâng. Lãnh đạo yên tâm, Tiểu Dịch là người huyện Linh Quỳ chúng ta. Bây giờ có tiền rồi thì chắc chắn phải ủng hộ sự phát triển của huyện chúng ta. Đợi nó về, tôi sẽ nói với nó, để nó đầu tư cho quê hương. Bên cạnh, Lý Tú Hoa nghe xong lời này, biết Trương Đại Dân lại mắc bệnh cũ, nhưng trước mặt Vu Phượng Cử cũng không tiện nói gì, chỉ có thể liếc ông ta một cái. Vu Phượng Cử mừng rỡ quá đỗi, vội vàng nắm chặt tay Trương Đại Dân, ôi trời ơi, Trương thúc, lời bác nói đúng là nói trúng tim đen tôi rồi. Tôi thay mặt toàn thể người dân trong huyện cảm ơn gia đình bác thật nhiều. Ba Trương Dịch đã mở lời đồng ý, như vậy công tác bên phía Trương Dịch sẽ dễ làm hơn nhiều. Vậy thì bây giờ tôi sẽ đi tìm Trương tổng, nói chuyện chi tiết với anh ấy thêm lần nữa. Vu Phượng Cử cười đến mức khóe miệng sắp chạm đến mang tai. Trương Đại Dân vui vẻ nói, vừa hay, thằng bé này đang cãi nhau với cậu ruột, chắc còn phải kiện tụng. Người nhà nước như ông ra mặt thì dễ giải quyết hơn nhiều. Ông ta rất rõ tính lưu manh của Lý Chí Quốc, Trương Dịch đến đó không dễ đòi lại được tiền, chắc lại là một khoản nợ khó đòi. Vì vậy, Trương Đại Dân động não, muốn nhờ Vu Phượng Cử đến giải quyết ổn thỏa chuyện này. Mắt Vu Phượng Cử sáng lên, chú Trương yên tâm, nếu có khó khăn gì, tôi nhất định sẽ giải quyết ổn thỏa cho Trương tổng. Không sợ Trương Dịch gặp rắc rối ở quê nhà, chỉ sợ hắn không gặp rắc rối. Tốt nhất là bên đó xảy ra chuyện gì đó, sau đó mình giúp hắn giải quyết ổn thỏa. Có ân tình này, chẳng phải chuyện đầu tư sẽ dễ nói hơn sao? Ông ta vươn tay vỗ vào lưng Từ Khánh Châu, lão Từ, ông đi cùng tôi một chuyến nhé. Nếu không, Trương tổng còn không biết tôi là ai. Từ Khánh Châu bất lực cười lắc đầu, chỉ tay vào Vu Phượng Cử, ông này, tính nôn nóng của ông vẫn không thay đổi. Được rồi, tôi đi cùng ông, nhưng tôi không biết đường. Trương Đại Dân suy nghĩ một chút, vươn tay gọi thư ký Tiểu Ngô lại. Tiểu Ngô, tôi nhớ nhà cậu cách đây không xa, cậu quen đường ở khu này không? Thư ký Ngô liên tục gật đầu, tôi biết đường đến thôn Lý Gia. Cách đây không xa, lái xe mười mấy phút là đến. Được rồi, vậy cậu dẫn đường nhé. Vu Phượng Cử thở phào nhẹ nhõm. Từ Khánh Châu lấy một tấm danh thiếp trong cặp đưa cho Trương Đại Dân, cười nói, Trương thúc, những người tôi mang đến đây đều là nòng cốt của công ty Vĩnh An chúng tôi. Sau này chú muốn xây nhà như thế nào thì cứ nói với họ. Nhất định sẽ theo yêu cầu của chú, hoàn thành nhiệm vụ 100%. Nếu họ không nghe lời, chú cứ tìm tôi sẽ xử lý họ. Trương Đại Dân và Lý Tú Hoa nhìn nhau, trên mặt nở nụ cười kinh ngạc. Tối hôm qua chỉ mới nhắc với Trương Dịch một câu chuyện xây nhà, không ngờ hắn đã nhanh chóng sắp xếp người đến xử lý. Hai người trong lòng ngọt ngào như uống mật, chỉ cảm thán rằng con trai bây giờ thực sự quá có tiền đồ. Vương Kenly đã từ trong nhà bưng ra 2 cốc trà bằng cốc sứ, trên mặt nở nụ cười ngọt ngào gọi, chú, gì, mời uống trà. Lý Tú Hoa nhìn Vương Kenly, một cô gái nhỏ xinh xắn trắng trẻo, tóc ngắn cắt rất tinh tế, lập tức có thiện cảm, kéo cô lại hỏi, cô bé bao nhiêu tuổi rồi, làm nghề gì vậy? Vương Kenly mím môi nói, gì, cháu tên là Vương Kenly, là nhà thiết kế của công ty chúng cháu. Chú muốn xây nhà theo phong cách gì thì cứ nói với cháu nhất định sẽ làm chú hài lòng. Nói xong, cô đã rất khéo léo khoác tay lên cánh tay Lý Tú Hoa. Ôi, chúng tôi nào hiểu những thứ này, các cháu cứ xây theo ý mình là được. Lý Tú Hoa cười nói. Vài kiến trúc sư của công ty Vĩnh An đã lấy dụng cụ từ trên xe xuống, tiến đến đo đạc ngôi nhà cũ của nhà họ Trương. Từ Khánh Châu và Vu Phượng Cử thì chào tạm biệt vợ chồng Trương Đại Dân, sau đó vội vàng lên xe chạy đến thôn Lý Gia. Vu Phượng Cử vừa đi, những người dân trong thôn Lý Gia xung quanh lại vây lại, tiễn xe của họ rời đi, sau đó nhìn lại ngôi nhà cũ của nhà họ Trương,
ánh mắt đã trở nên khác hẳn. Lúc đầu, mọi người đều nghĩ rằng Trương Dịch chỉ kiếm được chút tiền nhỏ ở bên ngoài mà thôi. Nhiều nhất là có nhà ở thành phố, ở quê cũng mua được xe, xây được nhà mới. Nhưng bây giờ xem ra, địa vị của Trương Dịch hiện tại đã không phải là thứ mà họ có thể tưởng tượng được. Trời ơi, đến cả quan huyện của chúng ta cũng đến nhà họ Trương, thật không thể tin được. Này, vừa rồi anh không thấy khí thế của ông ta sao? Nắm tay anh đại dân như thể là đứa con trai thất lạc nhiều năm vậy. Nhà họ Trương sau này thực sự phát đạt rồi. Người ta không phải là người giàu bình thường, ít nhất cũng phải là một doanh nhân lớn. Mọi người tùy tiện trò chuyện, nhưng trong lòng đã bắt đầu có chút kính sợ đối với vợ chồng Trương đại dân. Sau này khi giao tiếp, vô hình chung sẽ khách sáo và nịnh nọt hơn một chút. Bên làng Lý, thấy Lý Phong đông người, lại còn cầm theo hung khí, Trương Dịch cảm thấy hơi phiền phức. Dù sao thì hắn vẫn ở lâu ở thành phố quốc tế như Thiên Hải, quen dùng pháp lý để giải quyết vấn đề. Nhưng lại quên mất, ở vùng nông thôn như thế này, đôi khi pháp lý không nói được. Nhìn thấy đồn trưởng Phương đứng một bên, lấy lý do chuyện gia đình thì tự giải quyết là tốt nhất mà không định ra mặt, hắn cười lạnh lắc đầu. Yên tâm, hôm nay chuyện xảy ra ở đây tôi đều quay lại hết rồi. Lát nữa không một ai ở đây chạy thoát, tôi sẽ cho họ đẹp mặt. Chu Lập Khôn nói bên tai Trương Dịch. Hắn ta liếc nhìn Lý Phong và những người khác, trong ánh mắt cũng mang theo vẻ lạnh lẽo. Đùa gì vậy, Chu Lập Khôn làm gì nào, ăn cơm bằng kiện tụng pháp luật. Hắn ta bị nhiều người trong giới gọi là đồ vô lại, chính là vì hắn ta chỉ nhận tiền không nhận người. Chỉ cần tiền đủ, hắn ta có thể kiện bất kỳ ai cho đến khi phá sản. Đi hỏi thăm ở Thiên Hải xem, ai dám để hắn ta chịu ấm ức thế này. Hơn nữa còn làm hắn ta mất mặt trước mặt ông chủ mới. Chu Lập Khôn đã ghi thù chuyện này. Lý Phong dựa vào chiếc Bentley Mulsanne của Trương Dịch, ánh mắt tham lam lướt qua thân xe gần như hoàn hảo ngoài vết xước. Hắn ta chỉ từng thấy những chiếc xe sang hàng trăm triệu này trên TV và tạp chí ô tô. Hồi trước hắn ta cũng từng chỉ vào hình trên tạp chí khoe khoang với bạn bè, nói sớm muộn gì cũng phải lái xe như thế này đi dạo. Không ngờ hôm nay, chiếc xe này lại thực sự xuất hiện trước mắt hắn ta. Thế nào, Trương Dịch, bây giờ hoặc là lấy tiền, hoặc là để xe lại đây trừ nợ. Lý Phong đắc ý hét về phía Trương Dịch. Đồn trưởng Phương cũng nói ở phía sau, chúng ta đều là người một nhà, có thể tự giải quyết thì tốt nhất là tự giải quyết. Chuyện lớn hóa nhỏ, chuyện nhỏ hóa không thôi, đừng làm mất hòa khí. Dân làng Lý đứng ở gần đó xem náo nhiệt, thực ra bọn họ cũng không quan tâm lắm chuyện này sẽ giải quyết thế nào. Dù sao thì chuyện không liên quan đến mình thì mặc kệ, có dưa ăn là được. Trương Dịch liếc nhìn những người này, trong lòng cười khinh bỉ. Bây giờ cứ để các người đắc ý trước, sau này tôi tự nhiên sẽ tìm người xử lý các người. Dùng thủ đoạn này chỉ có thể bắt nạt những người nông dân không hiểu luật, nhưng trước mặt hắn ta mà chơi trò này, những người này đều tự đào hố chôn mình, rồi xếp hàng nhảy xuống. Được, các người lợi hại. Hắn hít sâu một hơi, định tạm thời thỏa hiệp, thì đột nhiên ngoài đám đông vang lên tiếng còi xe gấp gáp. Ai không có mắt thế, không thấy ở đây đang giải quyết vấn đề sao, không biết đi đường vòng à. Lý Phong tức giận mắng. Nhìn thấy chiếc Bentley sắp đến tay, hắn ta còn định lát nữa lái xe này đi vòng quanh huyện. Lúc đó cố ý đi ngang qua trước cửa nhà Trương Dịch để chọc tức hắn ta cũng tốt. Không biết thằng nào không có mắt, nhất định phải đi qua đám đông. Mày nói gì thế? Tên là gì? Một giọng nói sang sảng vang lên, thư ký Tiểu Ngô lạnh lùng nhìn Lý Phong phía trước, lớn tiếng quát mắng. Đừng thấy bọn họ ở nhà họ Trương đối xử với vợ chồng Trương đại dân rất khách sáo, với Từ Khánh Châu cũng tươi cười nịnh nọt. Nhưng đó đều là vì những người này là ông chủ lớn mà bọn họ muốn chiêu thương dẫn vốn. Nhưng đổi lại là những người khác ở huyện Linh Quỳ, trước mặt quan huyện Vu Phượng Cử thì chẳng phải đều phải ngoan ngoãn sao? Ngay cả thư ký Tiểu Ngô, thân phận địa vị cũng cao hơn cả một trấn trưởng. Câu nói thường nói, trước cửa tể tướng quan thất phẩm. Ông ta là thư ký của Vu Phượng Cử, cả huyện Linh Quỳ ai mà không phải nể mặt ông ta vài phần. Thư ký Tiểu Ngô xuống xe, sau đó mở cửa xe, nghênh đón Vu Phượng Cử và những người khác ra. Mọi người thấy lại có mấy chiếc xe sang đi tới, trong lòng cũng thấy kỳ lạ, sao hôm nay làng Lý lại náo nhiệt thế này, người quan trọng cứ đến một người tiếp một người. Lý Phong nhìn họ, người nào người nấy đều ăn mặc chỉnh tề, không phú cũng quý, nhưng hắn ta lại chẳng quen biết một ai. Đúng lúc này, đồn trưởng Phương vốn đang đứng một bên hút thuốc Trung Hoa, ung dung tự tại, đột nhiên sắc mặt thay đổi. Ông ta ném ngay điếu thuốc còn nửa điếu trên tay xuống đất, sau đó chỉnh lại mũ, 3 bước thành 2 bước chạy về phía Vu Phượng Cử. Thư ký Vu, sao anh lại đến đây? Ông ta chỉ là một đồn trưởng đồn công an của một trấn, nhưng Vu Phượng Cử lại là người đứng đầu huyện Linh Quỳ. Trước mặt ông ta, thân phận địa vị của đồn trưởng Phương kém xa. Nói cách khác, Vu Phượng Cử muốn gỡ mũ của ông ta thì chỉ cần một câu nói. Vu Phượng Cử vừa xuống xe đã nhìn thấy đồn trưởng Phương,
Nhưng ông ta còn chưa kịp chào hỏi thì đã 3 bước thành 2 bước đi về phía Trương Dịch. Anh chính là tổng giám đốc Trương Dịch phải không? Vu Phượng Cử tươi cười đưa tay phải ra. Ông ta cũng rất tinh mắt, dù sao cũng là người lăn lộn trên quan trường hơn 20 năm. Chỉ cần nhìn phong thái của những người có mặt là có thể lập tức phân tích ra thân phận của Trương Dịch. Ngài là? Trương Dịch nhìn Vu Phượng Cử, cũng không rõ thân phận của ông ta, nhưng vẫn đưa tay phải ra bắt tay ông ta. Vu Phượng Cử tươi cười, quả nhiên anh chính là tổng giám đốc Trương. Ha ha ha, tôi nhìn từ xa, trong đám người đã có thể tìm ra được vị tổng giám đốc anh tuấn bất phàm này. Ồ, tôi là Vu Phượng Cử, bây giờ là bí thư huyện Linh Quỳ. Dân làng Lý xung quanh có chút xôn xao. Bí thư, trong mắt họ, đó là một quan lớn không thể tưởng tượng nổi. Nhiều người cả đời chỉ gặp được quan lớn nhất là trấn trưởng. Còn quan huyện thì ngày thường đều ở trong đơn vị huyện, ngồi cao trong văn phòng xử lý công vụ, người dân bình thường căn bản không gặp được. Không ngờ một nhân vật lớn như vậy lại xuất hiện ở làng Lý nhỏ bé của họ. Hơn nữa, nhìn dáng vẻ của ông ta thì dường như quan hệ với Trương Dịch rất tốt. Không chỉ rất tốt, lúc ông ta bắt tay, cái eo cúi xuống, thế mà lại có ý nịnh nọt lấy lòng. Cái này, rốt cuộc là tình huống gì? Tất cả mọi người đều ngây người, ngay cả đồn trưởng Phương cũng kinh ngạc đến mức há hốc mồm. Ông ta vội vàng kéo thư ký Tiểu Ngô đang định đi tới, nhỏ giọng hỏi, thư ký Ngô, người này là ai vậy? Sao thư ký của chúng ta lại khách sáo với anh ta như vậy? Thư ký Tiểu Ngô liếc nhìn ông ta, suy nghĩ một chút, thật ra thì xét về thân phận, đồn trưởng Phương trước mặt ông ta chẳng là gì cả. Nhưng dù sao thì mọi người đều là công chức, Tiểu Ngô thuận miệng nhắc nhở ông ta. Vị này là tổng giám đốc Trương Dịch của tập đoàn Thịnh Thế. Sau này nếu huyện Linh Quỳ chúng ta muốn phát triển thì phải dựa vào người ta đầu tư. Anh nói xem sao bí thư Vu lại khách sáo với anh ta như vậy. Trong đầu đồn trưởng Phương như có một tiếng sấm nổ ầm một tiếng, đánh cho ông ta ngoài cháy trong chín. Cái gì? Chàng trai trẻ này lại là tổng giám đốc của tập đoàn Thịnh Thế trong truyền thuyết. Ông ta đương nhiên đã nghe nói đến danh tiếng của tập đoàn Thịnh Thế, biết đó là một tập đoàn doanh nghiệp lớn như một gã khổng lồ. Hơn nữa lần này người ta đến huyện Linh Quỳ là để đầu tư, liên quan đến thành tích của thư ký. Mình vừa giúp Lý Phong đắc tội với hắn ta, vậy sau này chẳng phải. Trong lòng đồn trưởng Phương hoàn toàn chìm xuống. Từ Khánh Châu dẫn theo mấy người đi tới, nhìn Vu Phượng Cử đang ân cần chào hỏi Trương Dịch, cười lắc đầu. Ông ta cũng tới nói với Trương Dịch, tổng giám đốc Trương, tôi là Từ Khánh Châu, tổng giám đốc công ty xây dựng Vĩnh An trực thuộc tập đoàn Thịnh Thế của chúng ta. Lần này là tuân theo sự chỉ đạo của ngài tới xây nhà cho ngài ở quê nhà. Đối mặt với Vu Phượng Cử đột nhiên tới, thật ra Trương Dịch và mấy người Chu Lập Quân nhất thời không hiểu rõ tình hình là sao. Nhưng sau khi nhìn thấy Từ Khánh Châu, trong lòng ông ta đã hiểu được phần lớn. Đây mới là người của mình, ông ta tới thì trong lòng Trương Dịch cũng yên tâm rồi. Anh tới đúng lúc lắm. Trương Dịch rất hài lòng nói với Từ Khánh Châu. Hôm qua vừa mới gọi điện thoại, kết quả hôm nay ông ta đã từ thành phố Thiên Hải tới, tốc độ này rõ ràng là đã để tâm. Hắn ta lại nhìn sang người đứng đầu huyện Linh Quỳ bên cạnh, tò mò hỏi, sao bí thư Vu lại tới đây cùng anh thế nào? Bí thư Vu vội vàng trả lời, ồ, là thế này. Tôi và tổng giám đốc Từ là bạn học đại học. Lần này tình cờ gặp anh ấy ở huyện, biết được ngài ở nhà, vì vậy cố ý tới thăm. Trương Dịch gật đầu. Hắn ta hiểu rồi, là Từ Khánh Châu kéo ông ta tới, giúp ông ta chiêu thương dẫn vốn. Nghĩ tới đây, hắn ta không khỏi cười nhìn Từ Khánh Châu. Lão Từ, anh nghĩ chu đáo thật. Lão Từ mặt đỏ lên, trong lòng có chút căng thẳng, sợ mình tự ý đưa Vu Phượng Cử tới khiến Trương Dịch không vui. Nhưng ngay sau đó, Trương Dịch nhìn Vu Phượng Cử nói, lão Từ này thật thông minh. Thật ra lần này tôi về là muốn xây dựng quê nhà, vốn định qua 2 ngày tới huyện thăm anh. Không ngờ anh lại tự mình tới, ngược lại đỡ tôi một chuyến. Vu Phượng Cử đã tới rồi, cái gọi là người đưa tay không đánh người cười, đương nhiên phải cho hắn chút mặt mũi. Hơn nữa, trong lòng Trương Dịch đúng là có ý định xây dựng quê nhà. Huyện Linh Quỳ rất nghèo, bà con ở trấn Trương gia cũng không khá giả. Tình cảm quê hương của ba mẹ hắn khá nặng, cũng không thích nghi với cuộc sống ở thành phố lớn, vì vậy Trương Dịch định sau này xây dựng quê nhà tốt hơn, để hai cụ ở đây an hưởng tuổi già. Mấy người nói chuyện với nhau rất vui vẻ, những người bên cạnh thì buồn bã. Chú hai nằm trên đất giả chết nửa tiếng, thím hai cũng nằm dưới bánh xe Bentley nửa sống nửa chết, thỉnh thoảng rên rỉ 2 tiếng. Nhưng bây giờ, mọi người đều lười quan tâm đến họ. Ở nông thôn, cách ăn vạ này ai cũng biết, nên biết rằng họ chẳng sao cả. Nhưng bên phía Lý Phong thì không vui rồi. Hắn ta còn chờ Trương Dịch lấy tiền đền bù cho mình đây. Đây là chuyện gì thế? Làm trò gì vậy? Không coi tôi ra gì à? Lý Phong cầm sảnh trong tay, muốn đi tới kéo hai người kia ra, không cho họ làm hỏng việc của mình. Nhưng không ngờ lúc này, đồn trưởng Phương đột nhiên quát khẽ với họ, giữa thanh thiên bạch nhật,
cầm những hung khí này trong tay các người muốn làm gì, còn không mau vứt đi cho tôi. Lý Phong ngẩn người, nhìn Đôn trưởng Phương vừa nãy còn che chở mình, nhỏ giọng nói, sao thế, Đôn trưởng Phương. Đôn trưởng Phương mặt mày xanh mét, nhỏ giọng nói với hắn ta, vị kia là cán bộ cấp cao của huyện, anh nói sao thế? Não Lý Phong chậm nửa nhịp, lúc này mới nhận ra, cấp bậc của Đôn trưởng Phương không cao bằng cán bộ cấp cao của huyện, đây là đang sợ rồi. Hắn ta đột nhiên cảm thấy rất ấm ức. Chiếc xe sang sắp tới tay, sao có thể từ bỏ dễ dàng như vậy chứ? Nhưng mà, ba mẹ tôi thế này anh xem, còn con trai và vợ tôi nữa đều bị bắt nạt. Dù thế nào cũng phải bắt bọn họ bồi thường chứ. Bên này, Trương Dịch đều nghe thấy, hắn ta nhìn Lý Phong tham lam vô độ, khóe miệng hiện lên một nụ cười lạnh. Vì vậy ông ta nhìn Vu Phượng Cử mỉm cười nói, Bí thư Vu, lần này anh tới đúng là quá kịp thời. Tôi ở đây bị ấm ức, phải nhờ anh chủ trì công lý cho tôi. Từ Khánh Châu đưa Vu Phượng Cử tới rất kịp thời. Mặc dù hôm nay họ không tới, sau này Trương Dịch vẫn có cách tìm họ tính sổ. Nhưng Trương Dịch không thích để thù qua đêm, có chuyện gì giải quyết ngay tại chỗ, cũng đỡ phải ấm ức trong lòng. Vu Phượng Cử vừa tới đã chú ý tới cảnh tượng hỗn loạn, nghe Trương Dịch nói vậy, kết hợp với lời nói của ba mẹ Trương Dịch ở thôn Trương gia, trong lòng ông ta đã hiểu được đại khái. Tổng giám đốc Trương cứ yên tâm, chuyện này tôi nhất định sẽ đòi lại công bằng cho anh. Vu Phượng Cử cười đảm bảo. Ông ta quay người lại, nụ cười hòa nhã trên mặt lập tức biến mất, biểu cảm cũng trở nên nghiêm túc và đĩnh đạc. Nhìn chú hai và thím hai đang giả chết nằm trên đất, còn có chị họ lớn đang lăn lộn đầy bùn, Vu Phượng Cử cau mày, trầm giọng quát, rốt cuộc là chuyện gì xảy ra? Ông ta trừng mắt nhìn Đôn trưởng Phương không xa, hỏi, Đôn trưởng Phương, ông không phải vẫn ở đây sao? Nói tình hình cho tôi biết đi. Đôn trưởng Phương vội vàng chạy tới, nếu ông ta còn không nhìn rõ tình hình hiện tại, vậy thì mấy chục năm nay ông ta sống uổng phí rồi. Đôn trưởng Phương căng thẳng vừa lau mồ hôi vừa nói, vâng, Bí thư Vu, tôi đã làm rõ mọi chuyện rồi. Trương Dịch, Tổng giám đốc Trương, chú hai anh ấy đã làm xước xe của Tổng giám đốc Trương, sau đó Tổng giám đốc Trương tới đòi bồi thường. Vì vậy, vợ chồng chú hai là Lý Chí Quốc đã lăn lộn ở đây, muốn dùng cách ăn vạ lại. Gió chiều nào theo chiều đó, lập tức đổ hết mọi tội lỗi lên đầu vợ chồng Lý Chí Quốc. Hừ, Vu Phượng Cử hừ lạnh một tiếng, ngẩng đầu nhìn Lý Phong và mấy chục công nhân cầm hung khí trong tay. Bọn họ muốn làm gì thế? Những công nhân kia cũng gan lắm, mặc dù thấy cán bộ cấp cao của huyện dẫn người tới, trong lòng vẫn không cảm thấy sợ hãi, ngược lại còn chống sẻng và búa lớn trong tay đứng bên cạnh cười ha hả xem náo nhiệt. Trong lòng bọn họ đều cho rằng pháp luật không trừng phạt đám đông, dù sao chúng tôi chỉ tới giúp đỡ, chưa ra tay, cho dù có chuyện gì xảy ra cũng không tính đến đầu chúng tôi. Đôn trưởng Phương vội vàng trả lời, bọn họ đều là công nhân của nhà máy xi măng Lý Phong, hẳn là Lý Phong đưa tới để chống lưng. Nói tới đây, ông ta ưỡn ngực nói, ngài cứ yên tâm, tôi đã kịp thời tới hiện trường, không để bọn họ gây ra bất kỳ xung đột nào. Nghe thấy lời này, luật sư Chu vẫn luôn đứng lạnh lùng quan sát bên cạnh Trương Dịch lên tiếng. Không đúng chứ, Đôn trưởng Phương, lời giải thích của ông về tình hình hiện trường có vẻ đã bỏ qua nhiều chi tiết. Nghe luật sư Chu Lập Khôn lên tiếng, mồ hôi lạnh trên trán Đôn trưởng Phương chảy nhiều hơn. Vu Phượng Cử xuất hiện quá đột ngột, khiến ông ta nói chuyện có phần hoảng loạn, căn bản không thể nói cho trôi chảy. Bây giờ vị luật sư chuyên ăn nói, có thể dùng miệng nói người sống thành người chết này ra mặt, càng khiến ông ta rơi vào thế nguy hiểm. Vị này là, Vu Phượng Cử nhìn luật sư Chu Lập Khôn tò mò hỏi. Luật sư Chu Lập Khôn không hề tỏ ra e dè nói, tôi là luật sư của bộ phận pháp chế tập đoàn Thịnh Thế, lần này tới đây là để giải quyết tranh chấp cho Tổng giám đốc Trương. Vu Phượng Cử nghe thấy Chu Lập Khôn là luật sư thì trong lòng cảm thán, xem ra lần này Tổng giám đốc Trương quyết tâm xử lý cả nhà Lý Chí Quốc rồi. Nếu không thì chú ruột và cháu trai có thù hằn gì lớn đến mức phải nhờ đến luật sư. Nhưng đối với Phượng Cử thì như vậy lại dễ giải quyết hơn. Ông ta vốn dĩ tới đây là để giúp Trương Dịch giải quyết mọi chuyện, có một tên luật sư như Chu Lập Khôn ở đây thì sẽ giúp ông ta tiết kiệm được nhiều phiền phức. Vì vậy Vu Phượng Cử gật đầu, cười nói với Chu Lập Khôn, được, đã có nhân viên pháp chế chuyên nghiệp ở đây thì mọi chuyện sẽ dễ giải quyết hơn nhiều. Chu Lập Khôn lấy điện thoại trong túi áo khoác ra, chỉ vào nó và nói, tất cả những gì xảy ra ở đây hôm nay tôi đều đã quay lại, đây sẽ là bằng chứng quan trọng để chúng ta khởi kiện sau này. Ánh mắt hắn ta lạnh lùng lướt qua tất cả mọi người có mặt, trong ánh mắt mang theo một tia lạnh lẽo và tà ác. Lý Chí Quốc, xâm phạm tài sản riêng của thân chủ tôi, đồng thời ngang ngược từ chối bồi thường. Lý Phong, tụ tập gây rối, đồng thời dùng hung khí đe dọa đến sự an toàn của thân chủ tôi, có dấu hiệu liên quan đến thế lực đen. Gia đình Lý Chí Quốc, vi phạm nghiêm trọng các quy định về quản lý an ninh trật tự. Tôi đã ghi lại tất cả những điều này và sẽ khởi kiện các người theo đúng pháp luật. Vu Phượng Cử không khỏi nhướng mày. Quả nhiên là một luật sư máu lạnh vô tình,
chỉ biết tiền chứ không biết người, chụp mũ rất có bài bản. Nhưng lần này Chu Lập Khôn không phải chụp mũ lung tung, mà là có lý có cứ. Cho nên có thể nói là dễ dàng hơn nhiều so với việc kiện tụng bình thường. Thực ra là vì đối thủ quá yếu, tự đưa đến tận miệng cho hắn ta giết. Vu Phượng Cử nghe Chu Lập Khôn nói xong thì nói với đồn trưởng Phương, nghe luật sư Chu nói chưa? Những người này tụ tập gây rối, phải xử lý thế nào? Đồn trưởng Phương quay sang nhìn Lý Phong, ánh mắt cũng trở nên nghiêm trang. Bắt Lý Phong, kẻ cầm đầu gây rối. Hai cảnh sát bên cạnh nghe lệnh, lập tức xông tới còng tay Lý Phong. Lý Phong cuống lên, vội vàng hét lớn, oan uổng quá, tôi chẳng làm gì cả. Chu Lập Khôn lắc lắc điện thoại của mình, khinh thường nói, những gì anh vừa làm tôi đều có video làm chứng, sau này có gì thì nói với thẩm phán nhé. Thấy Lý Phong bị bắt, những công nhân phía sau hắn ta nhìn nhau, không ai dám nhúc nhích. Cảnh sát già Trần đi tới chỉ tay vào họ nói, lập tức quay về chỗ làm việc của các anh. Lần này coi như các anh may mắn chưa ra tay, nếu không thì bắt hết cả lũ. Những công nhân này thực ra đều là do Lý Phong gọi tới để chống lưng, thấy Lý Phong bị bắt rồi, lại có cả nhân vật lớn ở đây, đương nhiên họ không muốn tự chuốc họa vào thân. Vì vậy mọi người vội vàng ném dụng cụ trong tay lên máy kéo, đứng thật xa, sợ chuyện này liên lụy đến mình. Lúc này, thấy Lý Phong bị bắt, vợ và con trai hắn ta lập tức cuống lên. Hai người từ dưới đất bò dậy, vừa chửi vừa xông về phía hai cảnh sát đang áp giải Lý Phong. Các người thả chồng tôi ra, các người dựa vào đâu mà bắt anh ấy? Thả ba tôi ra, thả ba tôi ra. Hai người còn muốn dùng cách vô lại để ngang ngược. Trương Dịch nhìn thấy chị dâu họ, cháu trai họ của mình như vậy, trong lòng cũng không đành lòng. Hắn ta bèn tốt bụng nhắc nhở đồn trưởng Phương, chống lại cảnh sát không phải chuyện nhỏ, bắt luôn đi. Một nhà thì phải gọn gàng, Trương Dịch cảm thấy rất thỏa mãn. Bắt hai người này lại, đưa về đồn thẩm vấn. Lúc này, thấy cả nhà ba người Lý Phong đều bị bắt, trong đám đông có một ông lão bước ra. Ông ta là chú của Lý Chí Quốc, theo vai vế thì Trương Dịch phải gọi ông ta là bác. Này, Tiểu Dịch, chuyện này có cần làm lớn thế không? Đều là người nhà, dạy dỗ một chút là được rồi. Vợ và con của anh ta thì cậu tha cho đi. Cháu họ của Trương Dịch mới 10 mấy tuổi, để bị bắt vào đồn thì đúng là khiến một số người trong làng Lý không đành lòng. Nhưng Trương Dịch chỉ nhìn ông bác này một cái, rồi nhàn nhạt cười hỏi lại, bác à, vừa nãy khi Lý Phong cầm sẻng định đánh cháu, sao không thấy các người ra mặt ngăn cản nhỉ? Ông bác Lý nhất thời cứng họng, không biết nói gì. Tính cháu là, người ta kính cháu 1 thước, cháu kính người ta 1 trượng. Chuyện hôm nay nếu không phải do Lý Chí Quốc rạch xe của cháu, thì có thể đến mức này không? Trương Dịch nhàn nhạt nói, rồi nhìn về phía người chú ruột vẫn đang giả chết nằm dưới đất. Bác nói có đúng không? Chú hai, trả tiền cho cháu sớm thì hôm nay những chuyện này đã không xảy ra rồi. Lý Chí Quốc nằm dưới đất khẽ động cổ họng, nhưng vẫn không bò dậy. Chuyện này đã ầm ĩ rồi, ông ta cũng không biết phải giải quyết thế nào. Không ngờ cả quan huyện cũng đến, ông ta sợ đến mức suýt tè ra quần. Phải làm sao bây giờ? Cho dù cả nhà ba người con trai bị bắt thì ông ta cũng không dám bò dậy, nếu không thì có khi mình cũng phải vào tù. Đồn trưởng Phương bảo người áp giải cả nhà ba người Lý Phong lên xe cảnh sát, rồi cười nói với Vu Phượng Cử và Trương Dịch, Bí thư Vu, Tổng giám đốc Trương, các vị thấy cách xử lý này thế nào? Vu Phượng Cử nhìn về phía Trương Dịch, rõ ràng là hôm nay xử lý chuyện này thế nào phải xem ý của Trương Dịch. Trương Dịch nhàn nhạt cười, nhìn về phía Chu Lập Khôn bên cạnh. Hai người chỉ cần nhìn nhau, Chu Lập Khôn lập tức hiểu ý Trương Dịch. Trong lòng hắn ta cũng có chút vui mừng, phong cách làm việc của ông chủ này rất hợp khẩu vị của anh ta. Hắn ta nhìn về phía đồn trưởng Phương, nụ cười có chút lạnh lùng, chuyện của họ đã xử lý xong rồi. Nhưng đồn trưởng Phương, vấn đề của ông thì phải giải quyết chứ. Đồn trưởng Phương giật mình, mồ hôi lạnh trên trán chảy nhiều hơn. Luật sư Chu, anh đừng đùa, tôi vẫn luôn chấp pháp công bằng. Chu Lập Khôn lấy điện thoại ra, kéo đến đoạn vừa ghi âm được của đồn trưởng Phương đưa cho Vu Phượng Cử xem. Bí thư Vu, dù sao đây cũng là vấn đề nội bộ của hệ thống các ngài. Tôi nghĩ tôi và Tổng giám đốc Trương không tiện tham gia, để ngài giải quyết đi. Vu Phượng Cử tra điện thoại, thấy được thái độ của đồn trưởng Phương khi vừa đến. Ông ta sa sầm mặt, Phương Chính, ông làm việc là thế này à? Đồn trưởng Phương không nói nên lời, Bí thư Vu, tôi. Hừ, ngày mai ông đến huyện một chuyến, tôi sẽ xử lý vấn đề của ông cho tử tế. Đồn trưởng Phương như già đi 10 tuổi. Lần này, có lẽ ông ta sẽ bị giáng chức. Vu Phượng Cử quay sang nói với Trương Dịch một cách áy náy, xin lỗi anh, Tổng giám đốc Trương. Để anh xem trò cười rồi, là tôi không quản lý tốt cấp dưới của mình. Trương Dịch khá hài lòng với cách làm của Vu Phượng Cử, vội cười nói, này, Bí thư Vu bận trăm công nghìn việc, không thể nào để mắt đến mọi ngóc ngách của huyện Linh Quỳ được. Nhưng tôi đã thấy được sự công bằng trong cách xử sự của anh.
Sau khi Từ Khánh Châu dẫn Vu Phượng Cử đến làng Lý, cục diện lập tức đảo ngược. Dân làng Lý nhìn Trương Dịch với vẻ kính sợ, không ngờ bây giờ hắn ta lại là người có thân phận cao quý như vậy. Đến cả huyện cao quan Vu Phượng Cử mà họ vẫn luôn kính nể cũng phải nịnh bợ hắn ta. Cả nhà ba người Lý Phong đều bị đưa lên xe, lúc này họ cũng cảm thấy sợ hãi. Mặc dù chị dâu họ vẫn chửi bới một hồi, nhưng rất nhanh đã chuyển sang khóc lóc và cầu xin. Tiểu Dịch ơi, chúng ta đều là người nhà, không cần làm thế này đâu. Này, bảo họ thả chúng tôi ra trước đi, có chuyện gì thì từ từ nói. Nhìn cảnh sát bên cạnh mặt nghiêm trọng, biểu cảm lạnh lùng như thép, Lý Phong lúc này sợ hãi vô cùng. Chị dâu họ lớn vừa khóc vừa chửi bên cạnh hắn ta, đều là tại ba mẹ anh gây họa. Sao lại để mẹ con tôi phải chịu tội, tiền đền bù liên quan gì đến nhà chúng tôi. Còn đứa con trai của họ thì bám vào cửa sổ, hung dữ hét về phía Trương Dịch, thằng chó, tao sẽ giết chết mày, mày đợi đấy. Trương Dịch nghe thấy tiếng chửi liền nhìn sang, ánh mắt của đứa trẻ tràn đầy sự độc ác và căm hận, khiến người ta thấy rùng mình. Rốt cuộc là gia đình như thế nào mới có thể nuôi dạy con cái thành ra như vậy. Hắn còn nhớ khi mình còn đi học đến làng Lý, đứa biểu chất này mới 4 năm tuổi, rất nhút nhát, thấy người là sợ hãi trốn đi. Nhưng không ngờ trong môi trường gia đình như vậy, sự xấu xa đã ăn sâu vào xương tủy của nó. Thôi đi. Trương Dịch thở dài. Ban đầu còn định nghe lời mẹ, không ép các người quá đáng. Nhưng bây giờ xem ra, các người đã hận tôi đến tận xương tủy rồi. Ánh mắt hắn lóe lên vẻ khoái trá lạnh lùng, vậy thì để các người tự chịu hậu quả đi. Hắn ta quay sang nói với Chu Lập Khôn, giao cho anh một nhiệm vụ, hãy đào bới hết những tật xấu của nhà họ ra cho tôi. Chỉ cần có thể kiện được thì đừng bỏ sót một điều nào. Lòng mềm tay yếu chỉ khiến bản thân phải lo lắng về sau, chút tình máu mủ cuối cùng trong lòng Trương Dịch cũng bị anh ta tự tay dập tắt. Chu Lập Khôn gật đầu, việc này tôi rành lắm, anh cứ yên tâm. Vu Phượng Cử vội vàng cười nói, đã là vấn đề pháp lý thì cứ để huyện chúng tôi xét xử. Trương Dịch gật đầu, cũng được, dù sao cũng là quê hương mình, làm việc cũng tiện. Vu Phượng Cử có cầu xin mình thì việc xử lý sẽ dễ dàng hơn nhiều. Đến lúc đó xét xử ở huyện Linh Quỳ, ông ta giúp thông đường thì tốc độ xử lý vụ án cũng sẽ nhanh hơn. Chu Lập Khôn cũng rất hiểu ý, hắn ta tiến đến bắt tay Vu Phượng Cử, vậy thì vấn đề kiện tụng tiếp theo, còn phải làm phiền ngài để tâm nhiều. Vu Phượng Cử mặt đầy chính khí, vì dân làm chủ, đó là trách nhiệm của chúng tôi. Trương Dịch nhìn về phía chú, thím vẫn đang nằm trên đất. Lúc này, cả hai người họ đã sợ đến mức không dám nhúc nhích, đều đang giả chết, chỉ mong Trương Dịch và những người khác mau chóng rời đi, đừng thanh toán mình. Trương Dịch cười bước từng bước về phía chú thím, rồi nói với mấy người mà từ Khánh Châu dẫn đến, cái thứ này chắn đường rồi, khiêng sang một bên đi. Hai nhân viên của công ty xây dựng Vĩnh An vội vàng tiến đến, kéo chú thím ra khỏi gầm xe, ném sang một bên. Chú thím bị họ đụng vào lại khóc lóc kêu gào. Ôi giời ơi, các người làm gãy xương tôi rồi, giết người rồi. Người đàn bà không biết thời thế này còn muốn lấy sự thương cảm của mọi người. Nhưng không ai ở đây là kẻ ngốc, chỉ đụng nhẹ một cái mà xương đã gãy, bà làm bằng thủy tinh à. Vì vậy, mọi người mặc kệ bà ta nằm trên đất khóc lóc, không ai thèm để ý đến. Trương Dịch chậm rãi đi đến trước cửa nhà họ Lý, lúc này Lý Chí Quốc đang nằm ở cửa, nằm nghiêng giả vờ hôn mê. Trương Dịch cúi đầu nhìn ông ta, cái đầu chọc lóc của ông già chỉ còn lại vài chòm tóc ở hai bên. Hắn ta nghĩ, bây giờ mà là tháng 7 tháng 8 thì tốt biết mấy, nằm trên đất cho cháy rụi một lớp da. Hắn ta dựa vào tường, lấy điếu thuốc lá Hoàng Hạc Lâu ra khỏi túi, châm một điếu. Chú à, chú bảo cậu xem, tuổi đã cao rồi mà không biết an phận, cố tình muốn chết là sao? Bây giờ thì hay rồi, cả nhà ba người con trai đều vào tù vì chú. Chú bảo chú giả chết ở đây có ích gì? Chú cũng thấy rồi đấy, bây giờ năng lực của tôi lớn đến mức nào. Ồ, ngôi nhà này của nhà chú xây được 10 mấy năm rồi nhỉ? Trông vẫn còn khá mới, 2 ngày nay ở nhà dọn dẹp đồ đạc cho cẩn thận nhé. Qua mấy hôm nữa nó không còn là của các chú nữa đâu. Giọng điệu của Trương Dịch vô cùng bình thản, như thể đang trò chuyện với một người bạn cũ. Đừng nghĩ là chú có thể lại ở đây, đến lúc đó sẽ cho cưỡng chế di rời, hợp tình hợp pháp, chú cứ chờ mà ngủ ngoài đường đi. Trương Dịch rũ tàn thuốc, rồi thấy vẻ mặt của Lý Chí Quốc trở nên xám xịt. Hắn ta cười nhạt, quay người bỏ đi. Lúc này, Lý Chí Quốc vốn đang hôn mê trên đất bỗng sột một cái bò dậy, ôm chặt lấy chân Trương Dịch. Tiểu Dịch đừng đi mà. Chú hai sai rồi, đều là chú hai sai rồi. Cháu tha cho tôi đi, tôi đã 60 tuổi rồi, cháu lấy nhà của tôi đi thì khác gì lấy mạng tôi. Chẳng lẽ cháu muốn trơ mắt nhìn tôi ngủ ổ chó sao? Ông ta ôm chặt lấy chân Trương Dịch, vừa khóc vừa gào thảm thiết, trông vô cùng thảm thương. Lúc này, Chu Lập Khôn lật điện thoại của mình, nhắc nhở ông ta, ông Lý Chí Quốc, lời ông nói có phần không chính xác.
Bởi vì theo giá trị bất động sản và nhà ở làng Lý Gia này thì cho dù bán nhà của ông cũng không đủ 50 vạn. Cho nên, mọi tài sản đứng tên ông đều sẽ bị đem ra đấu giá. Ngay cả ổ chó nhà ông cũng không còn thuộc về ông nữa. Trương Dịch cau mày, nói với Chu Lập Khôn, luật sư Chu, quá đáng rồi. Tôi Trương Dịch có phải là ma quỷ gì đâu, sao lại có thể quá đáng như vậy được. Ít nhất cũng phải để lại cho chú 2 bộ quần áo rách rưới cho đàng hoàng chứ, còn một cái bát ăn xin nữa. Chu Lập Khôn vội vàng cười nịnh nọt, tổng giám đốc Trương, anh thật là người tốt bụng, điểm này Chu mỗ thực sự khâm phục. Hắn ta cúi đầu nhìn người chú đang dần tuyệt vọng, thở dài nói, chú xem cháu đối xử với chú tốt thế quá chứ, chú còn chưa biết đủ sao. Chú 2 sắp phát điên rồi. Nếu như là trước đây, ông ta chắc chắn sẽ dùng đủ mọi thủ đoạn vô lại để đối phó với tình huống này. Nhưng bây giờ người mà ông ta đối mặt là Trương Dịch. Bên cạnh có luật sư giỏi, ngay cả quan chức cấp cao của huyện Linh Quỳ cũng phải nịnh nọt hắn ta. Vì vậy, Trương Dịch muốn lấy nhà và đất của ông ta, không ai có thể ngăn cản được. Huống hồ, người ta làm việc này còn có lý có cứ, chính ông ta là người trước tiên đã ra tay làm xước xe của người ta. Nghĩ đến những việc mình đã làm vào sáng nay, chú 2 giơ tay tát mạnh vào mặt mình 2 cái. Tôi đáng chết, Tiểu Dịch, vì tôi là chú ruột của cháu, lần này hãy tha cho tôi đi, sau này tôi không dám nữa. Ông ta vừa khóc vừa nước mũi nước mắt giàn giụa, khổ sở cầu xin Trương Dịch tha cho ông ta một con ngựa. Trương Dịch bất lực lắc đầu, thôi nào, cậu 2, trước đây tôi đã cảnh cáo cậu rồi mà, nhưng lúc đó cậu không nghe. Sao thế, sáng nay chú không phải còn rất ngang ngược sao? Sao bây giờ lại đột nhiên nhụt chí thế, không giống chú chút nào. Vì mẹ cháu, vì ông bà ngoại đã khuất của cháu lần này hãy tha cho tôi đi. Chú 2 chỉ biết không ngừng cầu xin, hy vọng có thể làm Trương Dịch động lòng. Nhưng Trương Dịch có phải là người dễ mềm lòng như vậy không? Rõ ràng là không. Nếu không phải vì tôi quá hiểu chú, thì tôi đã bị chú lừa rồi. Trương Dịch cười lạnh nói. Từ nhỏ Trương Dịch đã không thích người chú 2 của mình. Tính tình chua ngoa, thích chiếm tiện nghi. Mỗi lần đến nhà Trương Dịch đều nói bóng nói gió chỉ trích hắn một hồi, còn không quên lấy một số đồ vật nhỏ như thuốc lá, bật lửa trong nhà hắn. Sự xấu xa của ông ta đã ngấm vào tận xương tủy, không thể thấy người khác tốt hơn mình. Hồi đó, cậu con trai thứ 2 của ông ta học hành không tốt, còn Trương Dịch lại đỗ vào trường đại học trọng điểm của thành phố Thiên Hải. Lúc đó, nhà họ Trương mở tiệc rượu mời họ hàng ở làng Lý Gia đến, vốn là một dịp vui vẻ. Kết quả là chú 2 lại nói bóng nói gió trước mặt Trương Dịch và ba mẹ hắn rằng Trương Dịch ra ngoài chắc chắn sẽ học hư, còn không bằng ở nhà làm việc. Những chuyện như thế này đã xảy ra rất nhiều, Trương Dịch đều ghi nhớ trong lòng, vì vậy từ lâu hắn đã không còn tình cảm gì với người chú 2 này nữa. Lúc này, dù ông ta có khóc thảm thiết đến mấy, cũng không khiến Trương Dịch thương hại ông ta một chút nào. Tiểu Dịch, vì chúng ta là người một nhà, lần này cháu hãy tha cho tôi đi. Chú 2 vừa khóc vừa nước mắt nước mũi giàn giụa. Trương Dịch ngạc nhiên nhìn ông ta, ai là người một nhà với ông? Chẳng lẽ đầu óc ông bị chó gặm rồi, quên nhanh lời ông nói vào sáng nay à? Ông đã nói trước mặt cả nhà chúng tôi là sau này hai nhà sẽ cắt đứt quan hệ. Bây giờ chúng ta không có quan hệ gì cả, chỉ đơn thuần là chủ nợ và con nợ. Trương Dịch dùng sức muốn rút chân ra, nhưng lúc này chú 2 giống như một con giòi bám chặt vào chân hắn, hai cánh tay gầy gò ôm chặt lấy bắp chân hắn, không ngờ sức lực lại lớn đến vậy. Sức mạnh mà con người bộc phát trong lúc tuyệt vọng là không thể tưởng tượng được. Lúc này, Lý Chí Quốc đang ở trong tình cảnh tuyệt vọng, ông ta đã 60 tuổi, nửa đời sau đáng lẽ phải dựa vào ngôi nhà và một ít tiền dưỡng già để sống qua ngày. Nhưng sau khi làm xước xe của Trương Dịch, gặp phải tình huống như thế này, cuộc đời sau này của ông ta coi như xong rồi. Không xe không nhà chỉ còn cách đi ăn xin, mặc dù ông ta còn 2 đứa con trai, nhưng từ nhỏ đến lớn ông ta cũng không đối xử tốt với 2 đứa con trai. Đến bây giờ, cậu con trai thứ 2 vì trước đây thường xuyên bị đánh đập nên đã cắt đứt liên lạc với gia đình. Cậu con trai cả mặc dù có chút tiền đồ, nhưng lại ích kỷ hơn cả hai vợ chồng họ. Nếu không còn nhà thì họ sẽ trở thành gánh nặng, cậu con trai cả căn bản không thể nuôi nổi họ. Vì vậy, chân của Trương Dịch không phải là chân, mà là cọng cỏ cứu mạng. Ông ta định mặt dày mày dạn ôm chặt lấy chân Trương Dịch, cầu xin hắn tha cho mình. Trương Dịch cau mày, Từ Khánh Châu thấy sếp mình rơi vào cảnh khó khăn không thể đứng nhìn. Ông ta vẫy tay với 2 thuộc hạ, nhanh đi rút đi. 2 thuộc hạ đó đều là giám đốc phòng ban trong công ty của ông ta, thuộc về đội ngũ nòng cốt kỹ thuật của công ty xây dựng Vĩnh An. Nghe Từ Khánh Châu nói liền vội vàng chạy đến, kéo lấy cánh tay của Lý Chí Quốc, dùng hết sức mới kéo được ông ta ra. Sau khi bị kéo ra, Lý Chí Quốc phát ra tiếng khóc tuyệt vọng, Trương Dịch, mày không thể đối xử với tao như vậy được. Anh làm như vậy, ông bà ngoại đã khuất của mày sẽ không tha cho mày đâu. Tiếng kêu thảm thiết khiến mấy con chim trên cây bên cạnh đều bay tán loạn.
Trương Dịch cười lạnh không chút sợ hãi, ồ, tôi sợ lắm cơ. Hắn quay sang nói với Chu Lập Khôn, nhanh chóng giải quyết xong, tịch thu nhà của chúng cho tôi. Rõ, Chu Lập Khôn vội vàng nói. Giải quyết xong tình hình bên này, Trương Dịch định lên xe về. Chiếc Bentley Mulsanne bị xước, hắn không định lái nữa, dù sao cũng ảnh hưởng đến thân phận của hắn. Vương Lỗi thấy vậy, trực tiếp tiến lên nói, Tổng Giám đốc Trương, để tôi lái xe về giúp anh nhé. Tôi sẽ lập tức sắp xếp người đưa một chiếc xe mới đến cho anh. Chiếc xe này không phải là phiên bản giới hạn sao? Trương Dịch vừa vỗ vào xe vừa cười hỏi. Vương Lỗi cười bí ẩn, nói với Trương Dịch, cái gọi là giới hạn chỉ là một chiêu trò thôi. Mặc dù số lượng thực sự có hạn, nhưng chúng tôi chắc chắn có hàng tồn kho. Trương Dịch cười chỉ vào Vương Lỗi, ha ha ha, vậy thì được, làm phiền anh rồi. Lần sau tôi muốn mua xe, sẽ ưu tiên cân nhắc công ty của anh. Vương Lỗi mừng rỡ, cảm ơn sự quan tâm của Tổng Giám đốc Trương. Giao chuyện xe cho Vương Lỗi giải quyết, Trương Dịch cũng không để trong lòng. Dù sao thì hắn ta cũng chỉ thỉnh thoảng lái chiếc xe này, chứ không thường xuyên sử dụng. Mọi chuyện coi như đã giải quyết, còn lại để Chu Lập Khôn đi kiện họ. Lúc này, hắn mới có thời gian nói chuyện với Vu Phượng Cử và Từ Khánh Châu. Bí thư Vu, lần này thực sự làm phiền anh rồi. Trương Dịch cười nói với Vu Phượng Cử. Vu Phượng Cử trong lòng cũng rất vui mừng, có thể giúp Trương Dịch giải quyết chuyện này, đó là điều mà nhiều người cầu còn không được. Có mối quan hệ này, tiếp theo việc đàm phán hợp tác sẽ trở nên quá dễ dàng. Tổng Giám đốc Trương khách sáo rồi, vốn dĩ chuyện này anh có lý trước mà, tôi chỉ làm tròn bổn phận của mình thôi. Vu Phượng Cử nói rất khách sáo. Nhưng trên thực tế, có vị quan chức cấp cao nào của huyện lại đến tận nơi nhỏ bé này để giải quyết một vụ tranh chấp vặt vãnh như thế này? Còn không phải là nể mặt Trương Dịch sao? Vậy chúng ta cùng đi ăn một bữa nhé, bận rộn cả buổi, mọi người cũng mệt rồi. Trương Dịch cười sắp xếp. Vu Phượng Cử đương nhiên là cầu còn không được, Trương Dịch nói muốn mời ăn cơm, rõ ràng là đang tạo cơ hội cho mình bàn chuyện. Được, lần này để tôi mời, chúng ta đến huyện ăn nhé. Vu Phượng Cử dành trả tiền. Nhưng Trương Dịch lại xua tay, lần này anh đã giúp tôi, sao có thể để anh trả tiền được, chắc chắn là tôi phải trả chứ. Vu Phượng Cử còn muốn nói gì đó, Trương Dịch vung tay, cứ quyết định như vậy đi, đừng tranh với tôi. Vu Phượng Cử đành cười, không nói thêm gì nữa. Một bữa cơm đối với Trương Dịch mà nói thì chẳng là gì cả, hắn thực ra chỉ muốn bày tỏ thái độ của mình mà thôi. Đúng rồi, cảnh sát Trần và cảnh sát Thái lần này cũng giúp đỡ rất nhiều. Theo chúng tôi chạy cả buổi, cùng đi với chúng tôi luôn đi. Trương Dịch nhìn lão Trần và Tiểu Thái nói với Vu Phượng Cử. Nhưng ánh mắt của hắn lại trực tiếp lướt qua đồn trưởng Phương, khiến người vốn đã lo lắng lúc này càng thêm buồn bã. Tiểu Thái nuốt nước bọt, trong lòng mừng thầm. Hành động này của Trương Dịch rõ ràng là muốn Vu Phượng Cử đề bạt họ. Hắn đang nói với mọi người rằng, chỉ cần là người giúp đỡ Trương Dịch, hắn sẽ không bạc đãi. Quả thực, lần này lão Trần và Tiểu Thái đã làm rất nhiều việc. Vốn dĩ với tranh chấp kinh tế như thế này, họ không cần phải theo từ đầu đến cuối, còn không phải vì nể mặt Trương Dịch sao? Họ nể mặt Trương Dịch đương nhiên sẽ không bạc đãi họ. Tiểu Thái nhìn sang người thầy bên cạnh, không dám lên tiếng, thời điểm quan trọng như thế này rất có thể là bước ngoặt cuộc đời anh, phải xử lý thế nào, phải xem ý thầy. Ánh mắt lão Trần cũng thoáng hiện lên một tia vui mừng, nhưng ông nhìn sang trưởng đồn Phương đang đứng bên cạnh với vẻ mặt u ám, đành phải nói, Tổng Giám đốc Trần, đây chỉ là công việc trong phạm vi chức trách của chúng tôi thôi, anh không cần quá khách sáo. Anh và lãnh đạo nói chuyện, chúng tôi không đi theo nữa, lát nữa còn phải thẩm vấn mấy người kia. Ông đưa tay chỉ vào 3 người nhà Lý Phong trong xe. Trương Dịch gật đầu, Vu Phượng Cử tìm hắn nói chuyện chắc chắn là về vấn đề thu hút đầu tư, họ đi theo cũng chỉ ngồi cho ngại. Nhưng hắn vẫn cố tình nhắc một câu, chính là để nói cho Vu Phượng Cử biết ý đồ của mình. Quả nhiên, Vu Phượng Cử rất thích thú với sự hiểu chuyện của lão Trần, cười nói với Trương Dịch, họ còn có việc phải làm, chúng ta không làm phiền họ nữa, lát nữa tôi sẽ thay anh tiếp đãi họ. Trương Dịch thuận thế gật đầu, được. Trương Dịch và mọi người chào hỏi vui vẻ, sau đó lên xe rời khỏi thôn Lý Gia, để lại một nhà Lý Gia tan hoang. Hai vợ chồng Lý Chí Quốc ngồi bệt dưới đất, người bẩn thỉu như ăn mày, vẻ mặt có chút hoảng hốt. Ôi, nhà Lý Chí Quốc lần này coi như xong rồi. Đúng vậy, đắc tội với ai không đắc tội, lại đắc tội với Trương Dịch. Thân phận của người ta, nhìn là biết không phải dạng vừa rồi. Ngay cả huyện quan cũng phải khách sáo với người ta. Các người biết gì chứ, người ta gọi người ta là Tổng Giám đốc Trương, Trương Dịch chắc chắn là đại gia. Phải nói là Lý Chí Quốc tự chuốc lấy, tay chân ngứa ngáy cái gì chứ. Người dân thôn Lý Gia xem xong náo nhiệt vẫn chưa thỏa mãn, vừa đi vừa bàn tán thành từng nhóm 3-5 người. Chỉ có mấy người thân thiết với nhà họ mới đến nói vài câu an ủi, rồi cũng vội vã rời đi.
Không ai thực sự đến giúp họ đưa ra chủ ý, bởi vì nhà họ Lý Chí Quốc bây giờ giống như bệnh dịch, ai cũng tránh không kịp. Bằng không, ông ta mở miệng hỏi bạn vay tiền thì bạn phải làm sao? Lý Chí Quốc ngồi dưới đất, trên đầu vài sợi tóc rối bù, người càng rối bù hơn. Ông ta nhìn bàn tay phải của mình, bàn tay khô quắt đầy nếp nhăn, sao lúc đó lại ngứa ngáy đi sức chiếc xe đó chứ? Đáng đời mày, đáng đời mày. Lý Chí Quốc dùng tay trái cầm một viên gạch đập mạnh vào nó. Bạn thấy đấy, bây giờ ông ta vẫn còn oán trách bàn tay phải của mình. Tóm lại, bất kể xảy ra chuyện gì, ông ta đều có thể tìm ra người để đổ lỗi. Xe của Trương Dịch do Vương Lôi lái, ông ta về trước thành phố Hoài Hưng. Còn về bữa tiệc tiếp theo, ông ta cũng biết mình không nên tiếp tục ở lại, nên đã hiểu chuyện không tham gia. Còn Trương Dịch thì lái chiếc Bentley Continental của Vương Lôi, tạm thời dùng trước. Ban đầu Vu Phượng cử định để thư ký Tiểu Ngô sắp xếp đến khách sạn Kim Bích Huy Hoàng ở huyện ăn một bữa. Nhưng Trương Dịch trên nơi đó quá xa nên không muốn đến. Chúng ta tùy cơ ứng biến đi, tôi biết có một quán ăn khá ngon, chúng ta đến đó thử xem sao. Trương Dịch đề nghị. Hắn đã lên tiếng, những người khác làm sao có thể không đồng ý. Dù sao thì những người này không phải là cấp dưới của anh, thì cũng là đến cầu xin hắn giúp đỡ, đương nhiên phải xem ý hắn. Vì vậy, Trương Dịch lái xe đến quán ăn nhỏ của chị gái hắn ở thị trấn. 3 giờ chiều, đây là lúc quán ăn không có mấy khách. Anh rể của Trương Dịch là Lưu Khải đang dọn dẹp trong bếp, chuẩn bị nguyên liệu. Chị gái của Trương Dịch là Trương Tư Viện thì tranh thủ lúc quán không có khách, lau lại bàn ghế một lần nữa. Ngành dịch vụ ăn uống ở thị trấn không mấy phát triển, hai vợ chồng mở quán này được 7-8 năm, cũng chỉ đủ sống qua ngày. Nhưng bây giờ hai đứa con trong nhà cần đi học, nên nhà họ cũng luôn lo lắng về tiền bạc. Nhưng sau khi Trương Dịch đưa cho chị gái 20 vạn, vẻ mặt của chị gái đã tươi tắn hơn nhiều so với bình thường. Lưu Khải đang nhặt rau, bỗng thấy trước cửa có mấy chiếc xe sang dừng lại. Chỉ nhìn kiểu dáng cũng biết là rất đắt tiền. Hắn ta chỉ liếc nhìn rồi cúi đầu, bình thường những người lái được loại xe này sẽ không đến quán ăn nhỏ của họ để ăn cơm, hầu hết chỉ là đi ngang qua. Hắn ta nhanh tay nhặt rau cải, bỏ rễ và lá vàng. Lúc này, hắn ta nghe thấy bên tai có một giọng nói quen thuộc. Anh rể, không bán hàng nữa à? Anh rể vội ngẩng đầu lên, vừa nhìn thấy khuôn mặt quen thuộc trước mặt, hắn ta đã vô cùng xúc động và vội đứng dậy. Ôi, không phải Tiểu Dịch sao? Sao em lại đến đây? Nhìn về phía sau, còn có 5-6 người ăn mặc bảnh bao đi theo. Lưu Khải lau tay vào tạp dề, lúc này nhìn thấy người em vợ này, trong lòng vô cùng căng thẳng. Bây giờ mọi người đều đã truyền tai nhau, nói rằng Trương Dịch đã trở thành đại gia, có khối tài sản bao nhiêu tỷ. Còn Lưu Khải chỉ là một đầu bếp, lúc này trên người còn dính dầu mỡ trong bếp, đứng trước Trương Dịch ăn mặc bảnh bao, dù là quan hệ anh rể và em vợ vẫn cảm thấy sự chênh lệch về thân phận. Anh rể, em dẫn mấy người bạn đến ăn cơm, anh xem làm một bàn đi. Hắn ta sờ mũi, sau đó nói với Từ Khánh Châu, tổng giám đốc Từ, bữa cơm này đã nói là anh mời rồi nhé. Dù sao thì sau này anh cũng có thể báo cáo công ty để thanh toán. Hắn ta liếc mắt ra hiệu với Từ Khánh Châu lập tức hiểu ý. Trương Dịch sợ chị gái và anh rể không nhận tiền, nên mới cố ý nói như vậy. Ông ta vội vàng nói, anh cứ yên tâm, bữa cơm này để tôi trả tiền. Ông ta nhìn anh rể, hòa nhã nói, anh là anh rể của tổng giám đốc Trương đúng không? Chào anh, tôi là Từ Khánh Châu, tổng giám đốc công ty xây dựng Vĩnh An. Bữa cơm hôm nay anh làm cho chúng tôi những món ngon nhất đắt nhất trong cửa hàng nhé. Lưu Khải vui mừng khôn xiết, được, đều là bạn của em vợ tôi, bữa cơm này nhất định phải cho các anh ăn ngon. Quán ăn bình thường chỉ có một ít khách hàng đơn giản, có mấy ai gọi rượu ngon đồ ăn ngon chứ. Lúc này chị gái cũng đi tới, thấy Trương Dịch dẫn một nhóm bạn đến, cô vui mừng nói, Tiểu Dịch, em dẫn bạn đến ăn cơm à? Cô đưa tay vỗ vào Lưu Khải, trừng mắt nhìn hắn ta nói, bạn của em trai tôi đến ăn cơm mà anh còn đòi tiền. Hôm qua cô mang 20 vạn về, Lưu Khải ngây người cả buổi, cứ ôm tiền ngủ một đêm. Nghe vợ nói vậy, Lưu Khải cũng có chút ngượng ngùng. Đúng, bữa cơm này coi như hai vợ chồng chúng tôi mời. Này, không được đâu. Ngược lại, Từ Khánh Châu lại nghiêm mặt, bữa cơm này đã nói là tôi mời, các anh không được dành với tôi đâu nhé, bằng không thì tôi thành ra cái gì chứ. Trương Dịch cũng nói với chị gái và anh rể, tiền cơm các anh cứ yên tâm nhận đi. Tổng giám đốc Từ đánh cược với chúng tôi thua một bữa cơm. Nếu các anh mời, thì mặt mũi anh ấy không biết để đâu. Chị gái và anh rể nghe vậy, đành phải nói, vậy được rồi, các anh vào trong ngồi đi, thích ăn gì thì cứ nói với tôi. Trương Dịch dẫn một nhóm người vào phòng riêng phía sau. Sau khi ngồi xuống, hắn ta cười nói với Vu Phượng Cử, bí thư Vu đừng chê nhé, đây là quán ăn do chị gái tôi mở. Nhiều năm rồi tôi không đến nhà họ, có chút nhớ. Vu Phượng Cử vội vàng nói,
Tổng giám đốc Trương nói gì vậy? Tôi thấy quán ăn này khá ổn, ăn ở đây rất tốt. Trương Dịch gật đầu, hôm nay hắn ta cũng đột nhiên nảy ra ý định đến đây xem thử. Sau khi chị gái mở nhà hàng, hắn ta thực sự không đến đây mấy lần. Chủ yếu là mỗi lần hắn ta đến, chị gái đều phải giữ hắn ta lại ăn cơm, mà còn không lấy tiền. Mặc dù chị gái cảm thấy không có gì, nhưng Trương Dịch cảm thấy như vậy không ổn, dù sao thì anh rể còn ở đây nhìn, cứ không đưa tiền thì thấy không ổn lắm. Nghĩ đi nghĩ lại, hắn ta cũng không đến nữa. Lần này đến đây nhìn một lượt, bố cục của cửa hàng vẫn giống như vài năm trước. Đã hơi cũ rồi, trên tường cũng có nhiều vết dầu mỡ. Hắn ta thầm cân nhắc, quán ăn của chị gái này thực sự quá nhỏ, nên đổi sang một quán lớn hơn. Đợi qua vài hôm đến huyện thành xem thử, hoặc đến khu vực trung tâm thành phố Hoài Hưng, mua cho chị gái một khách sạn ở vị trí đẹp. Chị gái mang bát đũa cho mọi người, còn rót cả một ấm trà. Lại múc một đĩa lạc giang, bưng ra 3 đĩa đồ nguội. Món ăn còn phải đợi một lát nữa, phải mất chút thời gian để nhóm lại bếp, mọi người cứ uống trà trước đi. Chị gái cười nói. Mọi người vội vàng nói, không sao không sao, cứ từ từ làm đi, chúng tôi cũng chưa đói lắm. Chị gái thấy Từ Khánh Châu và Vu Phượng Cử đều là những người có đầu có máu mặt. Bình thường những người như vậy thậm chí còn không thèm đến cửa hàng của họ, nhưng lúc này lại đối xử với chị rất khách sáo. Nguyên nhân sâu xa, chẳng phải là vì chị là chị gái của Trương Dịch sao? Nhìn thấy người ngồi ở vị trí đầu bàn là đứa em trai trẻ tuổi của mình, chị gái từ tận đáy lòng cảm thấy vui mừng. Giống như đang nằm mơ vậy, cả đời này chị cũng có cơ hội được nhờ vả em trai. Chị, chúng ta nói chuyện một lát trước, không vội. Đúng rồi, lấy 2 chai rượu ngon đến đây. Trương Dịch nói với chị gái. Được, tôi đi lấy ngay. Chị gái cười rồi đi ra ngoài. Chị đến quầy hàng quét mắt một lượt, loại rượu đắt nhất trong cửa hàng nhỏ này cũng chỉ hơn 100 tệ. Nhưng nhìn bộ dạng của những người kia, không giống như những người uống rượu rẻ tiền. Nếu lấy rượu kém thì chẳng phải mất mặt em trai mình sao. Vì vậy, chị đặc biệt chạy đến siêu thị bên cạnh, mua 2 chai rượu trắng ngon. Căn phòng riêng này khá rộng rãi, Trương Dịch ngồi ở vị trí đầu bàn, bên cạnh là Từ Khánh Châu và Vu Phượng Cử. Ngoài ra còn có thư ký Tiểu Ngô của Vu Phượng Cử và luật sư Chu. Tiểu Ngô đóng cửa lại, lúc này cũng không có người ngoài. Trương Dịch cầm tách trà bên cạnh lên cười nói, hôm nay rất cảm ơn mọi người đã đến kịp thời. Đã giúp tôi giải quyết một vấn đề rắc rối. Nào, chúng ta hãy lấy trà thay rượu uống một chén. Mọi người vội vàng cầm tách trà bên cạnh lên, nói với Trương Dịch, Tổng Giám đốc Trương quá khách sáo rồi. Đây chỉ là việc nhỏ thôi, anh không cần để trong lòng. Mọi người uống một ngụm trà nóng, Trương Dịch đặt tách trà bên cạnh xuống, dặn dò Từ Khánh Châu, Tổng Giám đốc Từ, chuyện sửa sang nhà ở quê tôi sẽ giao cho anh. Ba mẹ tôi vất vả cả đời, nửa đời sau cần một ngôi nhà tốt để dưỡng già. Từ Khánh Châu vội vàng nói, Tổng Giám đốc Trương cứ yên tâm, chúng tôi nhất định sẽ xây nhà cho bác trai và bác gái theo tiêu chuẩn nghiêm ngặt nhất, đảm bảo để hai cụ ở được thoải mái yên tâm. Trương Dịch gật đầu, vậy thì tốt, các phương diện ở nông thôn không bằng thành phố, nhưng những gì ba mẹ tôi nên hưởng thụ đều phải được hưởng. Miền Nam ẩm ướt lạnh lẽo, phải lắp đặt hệ thống sưởi ấm dưới sàn trong toàn bộ các phòng, điều này rất quan trọng. Mẹ tôi bị đau khớp gối mãn tính, mùa đông bà ấy không chịu được. Anh cứ yên tâm đi, ngôi nhà này sau khi xây xong đảm bảo mùa đông ấm áp, mùa hè mát mẻ, đầy đủ tiện nghi. Tuyệt đối sẽ không để hai cụ có một chút không yên tâm nào, Từ Khánh Châu vội vàng nói. Thấy Trương Dịch quan tâm đến vấn đề nhà ở của bố mẹ như vậy, Vu Phượng Cử lặng lẽ gật đầu. Quả nhiên là một đứa con hiếu thảo, xem ra tiếp cận từ phía ba mẹ hắn ta là đúng rồi. Ông ta suy nghĩ một hồi, nếu có thể mua cho ba mẹ hắn ta một căn nhà ở huyện thành thì chẳng phải tốt hơn sao. Ông ta quen biết mấy ông chủ bất động sản ở huyện thành, ai cũng tìm cách tặng hắn ta nhà. Bản thân hắn ta không nhận, nhưng tặng một căn cho ba mẹ Trương Dịch thì cũng là lý do chính đáng để báo cáo lên trên. Dù sao thì kêu gọi đầu tư vốn cũng cho phép có tiền thông đường. Vì vậy, ông ta cũng thấu lại gần, cười nói với Trương Dịch, Tổng Giám đốc Trương, nói cho cùng thì các phương diện ở nông thôn vẫn không đủ tiện lợi. Hay là đưa hai cụ đến huyện thành đi, tôi có thể xin cho hai cụ một căn nhà lớn hướng nam. Cảnh đẹp ở đó rất đẹp, tựa sơn hướng thủy. Phía bắc là núi Linh Quỳ của chúng ta, phía nam mới đào một hồ nhân tạo. Nhiều ông chủ lớn ở huyện thành đều mua nhà ở đó. Núi Linh Quỳ, anh nói đến khu mục giã được xây dựng mấy năm trước phải không? Trương Dịch hỏi với vẻ suy tư. Tết 2 năm trước khi về nhà, hắn còn đi qua đó, khi khu mục giã được xây dựng, lực lượng tuyên truyền rất lớn, hơn nữa cảnh đẹp và các cơ sở trong khu cũng rất tốt. Đúng vậy, chính là khu mục giã. Tổng Giám đốc Trương còn quan tâm đến sự thay đổi của quê hương, thật đáng khâm phục. Vu Phượng Cử không nói một tiếng đã nịnh hót. Ông ta càng tin chắc rằng Trương Dịch có ý định để ba mẹ chuyển đến huyện thành. Nếu Tổng Giám đốc Trương có hứng thú, tôi có thể sắp xếp ngay.
Trương Dịch nghe vậy thì cười lắc đầu. Không không không, tôi chỉ thuận miệng nói vậy thôi. Người có hứng thú với khu mục giã không phải ba mẹ anh, mà là bản thân Trương Dịch. Ban đầu hắn định mua nhà ở khu mục giã, dù sao với thu nhập của hắn lúc đó, không thể nào cân nhắc đến những nơi như thành phố Thiên Hải. Tổng giám đốc Trương không cần khách sáo, anh chính là vinh quang của huyện Linh Quỳ chúng tôi. Vu Phượng Cử còn tưởng Trương Dịch chỉ là khách sáo. Thật sự không cần, cảm ơn ý tốt của bí thư Vu. Trương Dịch xua tay từ chối. Ba mẹ tôi đã sống ở quê hơn 50 năm rồi, đã quen với mọi thứ ở đây. Những người bạn già cũng ở đây, nếu đột ngột để họ đến một môi trường mới thì chắc chắn không thể thích nghi được. Hắn cười hỏi, nếu không thì tôi có mấy căn nhà ở thành phố Thiên Hải, sao không đưa họ đến đó? Nghe xong lời này, Vu Phượng Cử chỉ có thể cười ngượng ngùng. Đúng, là tôi không chu đáo. Tuy nhiên, vẫn rất cảm ơn ý tốt của anh. Trương Dịch giơ cốc về phía hắn ta. Lần lượt, chị gái mang đồ ăn và rượu lên. Mọi người cũng đổi sang ly rượu, trước mặt mỗi người đều rót đầy rượu trắng. Một nhóm người vừa nói chuyện vừa uống, Trương Dịch biết Vu Phượng Cử có chuyện muốn nói, nhưng hắn cũng không vội, chỉ chờ Vu Phượng Cử tự mở lời. Quả nhiên, sau 3 tuần rượu, Vu Phượng Cử buông đũa trong tay xuống, cầm ly rượu đưa về phía Trương Dịch. Nào, Tổng Giám đốc Trương, tôi kính anh một ly nữa. Trương Dịch cũng đưa tay cầm ly rượu lên. Tổng Giám đốc Trương, anh tuổi trẻ tài cao đã trở thành chủ tịch tập đoàn Thịnh Thế, thành tích này có thể nói là chưa từng có trước đây, chưa từng có sau này. Thực sự là vinh quang của tất cả người dân huyện Linh Quỳ chúng tôi. Cốc này, tôi thay mặt người dân huyện Linh Quỳ kính anh. Vu Phượng Cử nói xong, cầm ly rượu uống cạn. Trương Dịch mỉm cười, tôi có tài cán gì đâu. Chỉ là may mắn, có được một sự nghiệp mà thôi. Nói xong, ông ta cũng uống cạn rượu trong ly. Đặt ly rượu xuống, Vu Phượng Cử cũng bắt đầu vào vấn đề chính. Lần này đến tìm anh, thực ra có một chuyện muốn nhờ anh chỉ giáo. Trương Dịch nói, thư ký Vu cứ nói. Vu Phượng Cử nghĩ đến tình hình phát triển hiện nay của huyện Linh Quỳ, trước tiên thở dài, sau đó mới từ từ nói, tình hình của huyện Linh Quỳ chúng ta, anh cũng biết. Trong huyện toàn là ruộng đồng, người dân cơ bản đều lấy việc trồng trọt làm kế sinh nhai. Vào thời kỳ thiên tai, đây là lợi thế của chúng ta, vì bất kể lúc nào chỉ cần có những cánh đồng lớn này, chúng ta sẽ không chết đói. Ông ta lại thở dài, tiếp tục nói, nhưng bây giờ, xã hội không ngừng tiến bộ. Chỉ trồng trọt để no bụng là không đủ, tất cả mọi người trên toàn quốc đều nghĩ đến một điều, đó là làm giàu. Nhưng huyện Linh Quỳ của chúng ta ngoài ruộng tốt, thì công nghiệp nặng, ngành dịch vụ, ngành du lịch, đều không có. Cũng không giống như Tấn Tây hay Đông Bắc, họ có tài nguyên khoáng sản. Vì vậy, đi đi lại, ngược lại trở thành huyện nghèo của cả nước. Vì chuyện này, ban lãnh đạo huyện Linh Quỳ chúng tôi cả ngày đều đau đầu. Vu Phượng Cử uống 2 ly rượu, bắt đầu than thở với Trương Dịch. Nói đến những khó khăn và gian khổ trong quá trình phát triển của huyện Linh Quỳ những năm gần đây, ông ta không ngừng thở dài. Trong lời nói tuy có yếu tố cố tình làm ra vẻ đáng thương, nhưng phần lớn đều là những chuyện mình đã từng trải qua. Huyện Linh Quỳ phát triển khó khăn đến mức nào, có lẽ không ai hiểu rõ hơn vị quan huyện này. Hàng năm đến thành phố Hoài Hưng tham dự đại hội báo cáo, ông ta đều không dám ngồi ở hàng ghế đầu, sợ có người nhìn thấy mình, lại nói chuyện GDP với mình. Năm kia có một lần ông ta đi họp, kết quả là các quan huyện khác cười gọi ông ta là bang chủ cái bang, lúc đó Vu Phượng Cử xấu hổ đến mức muốn tìm một cái lỗ nào đó để chui xuống. Tổng Giám đốc Trương, lần này tôi nói thật với anh. Tôi đến tìm anh, chính là hy vọng anh có thể ra tay giúp đỡ huyện chúng tôi. Với năng lực tài chính của tập đoàn Thịnh Thế, muốn giúp đỡ một huyện Linh Quỳ chẳng phải là chuyện dễ như trở bàn tay sao. Vu Phượng Cử có chút chân thành nói với Trương Dịch. Trương Dịch vẫn im lặng lắng nghe Vu Phượng Cử nói, trong lòng cũng có suy nghĩ riêng. Huyện Linh Quỳ không phải là một nơi đầu tư tốt, điểm này hắn hiểu rõ hơn ai hết. Còn vị quan huyện Vu Phượng Cử, trên cương vị của mình cũng đã làm được không ít việc thiết thực, bao gồm khuyến khích sản xuất nông nghiệp, chấn chỉnh ngành xe taxi và xe buýt, trồng cây xanh trên đường phố, vân vân. Một loạt các việc này thực sự đã khiến quê hương trở nên tươi đẹp hơn. Nhưng tất cả những điều này chỉ là giải quyết vấn đề trước mắt chứ không phải giải quyết tận gốc, không phát triển được kinh tế thì mọi thứ khác đều là hư vô. Hắn nhìn Vu Phượng Cử, nói, thực ra, là người huyện Linh Quỳ, tôi không ngại ủng hộ sự phát triển xây dựng quê hương. Nhưng nói thật, hiện tại quê hương có quá ít hướng đầu tư, không biết anh có kế hoạch gì không? Vu Phượng Cử đã đến tìm Trương Dịch để kêu gọi đầu tư, tất nhiên là đã chuẩn bị kỹ lưỡng. Trên thực tế, những lời nên nói, ông ta đã chuẩn bị trong bụng 2-3 năm rồi, không biết đã nói bao nhiêu lần khi nói chuyện với các doanh nhân khác. Vì vậy, khi Trương Dịch hỏi như vậy, Vu Phượng Cử không cần suy nghĩ, trực tiếp gõ bàn trả lời, kế hoạch hiện tại của chúng tôi là hy vọng có thể phát triển ngành chăn nuôi. 2 năm trở lại đây, tình hình nuôi lợn rất tốt,
Vì vậy chúng tôi dự định tận dụng lợi thế về nông nghiệp và giao thông thuận tiện của huyện Linh Quỳ để xây dựng một số trang trại nuôi lợn quy mô lớn. Trong tương lai, tốt nhất là có thể bán thịt lợn của huyện Linh Quỳ đi khắp cả nước. Trương Dịch gật đầu. Nuôi lợn thực sự là một nghề kiếm ra tiền, hơn nữa người dân huyện Linh Quỳ chủ yếu làm nghề nông, nhà nào cũng trồng trọt. Ngoài nghề chính này, họ còn chăn nuôi một số gia súc và gia cầm. Có thể nói, nhà nào cũng là cao thủ trong lĩnh vực chăn nuôi. Chỉ là, chăn nuôi quy mô lớn và chăn nuôi hộ gia đình không phải là một khái niệm. Hơn nữa, chăn nuôi theo phương pháp thủ công và chăn nuôi lợn hiện đại chuyên nghiệp cũng không phải là một khái niệm. Hắn uống một ngụm rượu, không vội đưa ra ý kiến của mình, mà tiếp tục hỏi, anh định đầu tư bao nhiêu vào giai đoạn đầu? Vu Phượng Cử vội vàng nói, ước tính sơ bộ, tổng số tiền đầu tư vào khoảng 300 triệu. Trong mắt Trương Dịch lóe lên một tia cười. Vu Phượng Cử vội vàng tiếp tục trình bày ý tưởng của mình, đã làm thì phải làm lớn, làm nhỏ không thành khí hậu được. Vì vậy, chúng ta sẽ xây dựng một trang trại nuôi lợn hiện đại quy mô lớn, mọi thứ đều vận hành theo công nghệ tiên tiến quốc tế. Hiện nay, thị trường thịt lợn rất lớn, chỉ cần sản xuất ra được thì không lo không có đầu ra. Dù sao chúng ta cũng dựa vào tỉnh lộ, có lợi thế về giao thông. Điểm này Vu Phượng Cử đã cân nhắc không có vấn đề gì. Một trong số ít lợi thế của huyện Linh Quỳ là tỉnh lộ của tỉnh Giang Nam chạy thẳng qua toàn huyện. Vì vậy, ngành vận tải của huyện Linh Quỳ trong 2 năm gần đây phát triển khá mạnh. Chỉ là ngành này tuy có thể làm giàu cho một số tài xế xe tải và các ngành liên quan đến vận tải, nhưng phần tiền lớn vẫn để người khác kiếm mất. Nói cho cùng thì họ vẫn chỉ làm những công việc ở khâu cuối cùng, không thể nâng cao nền kinh tế của khu vực một cách toàn diện. Trương Dịch không nói gì, trong lòng thậm chí không tính toán kỹ lưỡng, đã bác bỏ kế hoạch này. Nuôi lợn thì không sao, nhưng huyện Linh Quỳ chưa từng có kinh nghiệm nuôi lợn quy mô lớn. Nếu ông ta nói trước tiên đầu tư vài triệu để thử nghiệm, thì Trương Dịch có thể sẽ ủng hộ. Nhưng một lúc phải đầu tư 300 triệu. Trương Dịch sẽ không vứt tiền vào chỗ không có lợi nhuận. Nếu muốn tiền, tôi thà trực tiếp chia 300 triệu cho các hộ chăn nuôi còn hơn. 300 triệu này tôi xây một trung tâm thương mại cũng chắc chắn có lời, nhưng nuôi lợn thì có thể lỗ mất cả trì lẫn chài, bởi vì huyện Linh Quỳ không có kinh nghiệm về các trang trại chăn nuôi quy mô lớn. Thấy Trương Dịch không nói gì, Vu Phượng Cử và thư ký Tiểu Ngô nhìn nhau, lại nâng ly rượu lên nói, Tổng Giám đốc Trương, kinh tế quê hương có thể phát triển được hay không, còn phải xem anh có chịu giúp đỡ hay không. Tiểu Ngô cũng nâng ly rượu lên, Tổng Giám đốc Trương, anh hãy giúp đỡ quê hương đi. Trương Dịch nhìn hai cấp trên dưới với vẻ mặt thành khẩn, đưa tay nâng ly rượu lên. Đánh người không đánh mặt, huống hồ Vu Phượng Cử vừa mới giúp anh, Trương Dịch đương nhiên sẽ không làm mất mặt người ta. Hắn cười nói, chuyện trang trại nuôi lợn này quá lớn. Nói thật, không phải có thể quyết định được trong một sớm một chiều, tôi còn phải về nghiên cứu kỹ lưỡng. Sắc mặt Vu Phượng Cử có chút căng thẳng, nhưng ông ta cũng hiểu, một lời mở miệng là đầu tư 300 triệu, thực sự sẽ không dễ dàng quyết định như vậy. Được, vậy thì nhờ anh. Nhưng mà, đã về rồi thì dù sao cũng phải có chút biểu hiện. Thế này nhé, dù sao lão tử cũng đến rồi, vừa lúc để ông ấy dẫn theo công ty xây dựng Vĩnh An của chúng ta, tu sửa đường cho trấn Trương gia. Trương Dịch đưa tay vỗ vào lưng Từ Khánh Châu, cười nói, ngân sách tôi phê duyệt cho anh 500 triệu. Con đường này anh phải tu sửa cho tôi thật tốt. Từ Khánh Châu vội vàng gật đầu, Tổng Giám đốc Trương, anh cứ yên tâm, chuyện công trình này cứ giao cho tôi. Đừng nói là đường ở trấn Trương gia, ngay cả đường ở thành phố Thiên Hải chúng tôi cũng đã từng tu sửa rồi. Hai người ha ha cười lớn. Vu Phượng Cử thấy vậy, sắc mặt cũng thoải mái hơn nhiều. Trấn Trương gia là quê hương của Trương Dịch, nhưng cũng là một phần của huyện Linh Quỳ. Muốn giàu thì trước tiên phải sửa đường cho trấn Trương gia, phát triển kinh tế địa phương, làm đẹp cảnh quan, thì đó cũng coi như một phần thành tích của anh. Còn chuyện đầu tư vào trang trại nuôi lợn thì phải từ từ, không thể vội được. Ít nhất Trương Dịch chịu bỏ ra 500 triệu để sửa đường, thì cũng thể hiện thái độ của hắn ta sẵn sàng đóng góp để hỗ trợ quê hương xây dựng. Vì vậy, bữa rượu này cũng vui vẻ hơn nhiều. Trương Dịch không phải là người nghiện rượu, chỉ uống 2 ly là không uống nữa. Còn Vu Phượng Cử hôm nay rất vui, nên đã uống thêm vài ly với người bạn học cũ từ Khánh Châu. Mãi đến hơn 5 giờ chiều, bữa cơm mới coi như kết thúc. Vu Phượng Cử uống đến mức mặt đỏ bừng, để thư ký Tiểu Ngô dìu lên xe. Nhưng Tiểu Ngô cũng uống rượu, nên không thể để hắn ta lái xe. Trương Dịch đành tìm một tài xế xe khách ở ven đường, đưa cho hắn ta 200 tệ để hắn ta đưa Vu Phượng Cử và Tiểu Ngô về huyện. Bữa cơm này tổng cộng hết hơn 2.000 tệ, thực ra đồ ăn trên bàn hầu như không động đến, nhưng từ Khánh Châu theo ý của Trương Dịch mà toàn chọn món đắt. Ăn xong, hắn ta khách sáo đi tìm chị chủ quán để trả tiền. Trên đường trở về huyện Linh Quỳ, Vu Phượng Cử ngồi ở ghế sau xe, hàng ghế trước là tài xế và thư ký Tiểu Ngô. Vu Phượng Cử đã ngoài 40, tử lượng không thể nói là tốt cũng không thể nói là kém. Hồi còn trẻ,
ông ta chỉ là một sinh viên đại học bình thường, cơ bản là không động đến rượu. Nhưng sau khi làm công chức, ông ta cũng bắt đầu uống rượu. Những dịp xã giao, chuyện này không thể tránh khỏi. Lúc đó, mặc dù bản thân ông ta không uống được, nhưng cũng phải thay lãnh đạo của mình chặn rượu. Sau đó, cứ thế mà uống rồi nôn, tử lượng cũng dần tăng lên. Nhưng những năm gần đây, bản thân ông ta cũng bắt đầu làm lãnh đạo, tử lượng cũng dần giảm xuống. Hôm nay tiếp đãi Trương Dịch, vị đại gia này, ông ta còn tưởng tử lượng của mình không tệ, một hơi uống cạn một ly, kết quả là rất nhanh đã say. Tiểu Ngô mua thuốc giải rượu ở hiệu thuốc cho ông ta uống, lại rót cho ông ta vài ngụm nước nóng. Cửa sổ xe sau mở ra, gió nhẹ thổi vào, cuối cùng cũng khiến ông ta tỉnh táo lại. Tiểu Ngô, chúng ta đến đâu rồi? Vu Phượng Cử nằm nửa trên ghế sau, mở mắt hỏi. Tiểu Ngô ở ghế phụ lái vội quay đầu lại nói, lãnh đạo, chúng ta đến trấn Mã Gia rồi. Ồ, vậy là còn một nửa đường nữa. Vu Phượng Cử dùng sức lau mặt mình, lại nhớ lại cuộc nói chuyện với Trương Dịch hôm nay. Ông ta cũng là người tinh danh, lúc đó biểu cảm của Trương Dịch mơ hồ không rõ, không nói rõ được là hứng thú hay không hứng thú. Thường thì những lúc như thế này, chính là biểu hiện của việc không có ý kiến. Hôm nay thái độ của Trương Tổng, cậu thấy thế nào? Dự án trang trại nuôi lợn của chúng ta, anh ta có đầu tư không? Vu Phượng Cử hỏi Tiểu Ngô. Tiểu Ngô liếc nhìn tài xế bên cạnh, trong lòng thầm thở dài, lãnh đạo đúng là say rồi, bình thường nếu có người không liên quan ở bên cạnh, ông ta sẽ không nói chuyện này với mình. Nhưng vì Vu Phượng Cử đã hỏi, hắn ta vẫn trả lời thành thật, tôi thấy thái độ của Trương Tổng rất tốt. Anh ta một hơi bỏ ra 500 triệu để sửa đường cho trấn Trương gia, đủ để thấy anh ta là người rất coi trọng tình cảm. Anh ta cũng có ý định đầu tư cho quê hương. Vu Phượng Cử gật đầu. Người ta ít nhiều đều có tình cảm quê hương, nếu không có thì cũng sẽ muốn có tiếng tốt. Ba mẹ anh ta đều ở trấn Trương gia, chỉ cần anh ta sửa đường, thì ba mẹ anh ta cũng được nở mày nở mặt. Tiểu Ngô cười nói, anh ta đã bỏ ra 500 triệu này, chỉ cần chúng ta cố gắng thêm một chút nữa, anh ta cũng sẽ đầu tư vào trang trại nuôi lợn của chúng ta thôi. Vu Phượng Cử nghe vậy, im lặng vài giây, vẻ mặt phức tạp lắc đầu. Không chắc đâu. Cậu không để ý đến biểu cảm của anh ta lúc đó. Khi tôi nói với anh ta về dự án đó, trong mắt anh ta không có chút hứng thú nào. Có thể thấy, thực ra anh ta không đánh giá cao dự án này. Tiểu Ngô nhớ lại kỹ càng, lúc đó Trương Dịch nghe xong lời của Vu Phượng Cử, quả thực chỉ cúi đầu uống trà, đúng là không biểu hiện rõ ràng như thế nào. Hắn ta an ủi, dù sao thì Trương Tổng cũng làm thương mại mà. Anh ta không quen với ngành chăn nuôi, nên không hiểu cũng là bình thường. Cho nên sau khi chúng ta về, cần phải lập một kế hoạch hoàn thiện hơn, sau đó mang theo phương án đến tìm anh ta. Vu Phượng Cử nghiêm túc nói, muốn người ta bỏ tiền vào, thì phải có đủ thành ý. Chúng ta về ngay, tối nay lập tức triệu tập cán bộ trong huyện đến nhà tôi họp. Trương Dịch ăn xong, vẫy tay bảo Từ Khánh Châu và những người khác về nhà mình trước, xem công tác chuẩn bị xây nhà giai đoạn đầu đã làm thế nào rồi. Hôm nay đã muộn rồi, làm xong thì các anh cứ đến huyện tìm khách sạn mà ở. Trương Dịch nói. Từ Khánh Châu vội nói, không cần đến huyện đâu, đi đi về về mất hơn 2 tiếng, mất thời gian quá, chúng tôi ở lại trấn là được rồi. Trương Dịch nhìn vị tổng giám đốc công ty xây dựng ăn mặc bảnh bao, năng lực cũng khá này, cười nói, trấn Trương gia không có khách sạn lớn đâu, chỉ có nhà trọ nhỏ thôi, các anh chưa chắc đã ở quen. Từ Khánh Châu cười nói, Trương tổng không cần lo, chúng tôi làm công trình cũng thường xuyên phải đi công tác. Đôi khi đến những nơi xa xôi hẻo lánh, cũng không được chọn chỗ ở. Trước đây chúng tôi còn làm công trình ở vùng núi, buổi tối đều dựng lều ở. Trương Dịch lúc này mới gật đầu, thái độ của Từ Khánh Châu khiến hắn rất hài lòng. Cũng chẳng trách gì mà công ty xây dựng Vĩnh An có thể trở thành một trong những công ty xây dựng hàng đầu tỉnh Giang Nam. Được rồi, anh cứ sắp xếp đi. Từ Khánh Châu nhìn ra Trương Dịch muốn trò chuyện với chị gái, nên rất thức thời rời đi. Đợi đến khi Từ Khánh Châu lái xe đi rồi, chị gái và anh rể mới đi đến trước mặt Trương Dịch. Anh rể dùng tạp dề lau tay, thấy Trương Dịch thì có vẻ hơi gượng gạo. Em rể bây giờ lợi hại quá, khiến anh rể cảm thấy áp lực vô cùng. Tiểu Dịch, bây giờ em lợi hại thật đấy, cả huyện trưởng còn đến ăn cơm với em, ông chủ công ty xây dựng cũng là cấp dưới của em. Anh rể cười thật thà. Chị gái ở bên cạnh đắc ý nói, đó là, cũng không xem là em trai của ai. Nhìn hai vợ chồng này, Trương Dịch cũng cười. Anh rể là đầu bếp, tính tình thật thà chất phác. Sau khi kết hôn thì đối với chị gái là răm rắp nghe theo, tuy người không đẹp trai cho lắm, nhưng may là chăm chỉ chịu khó lại đáng tin. Trương Dịch quay đầu nhìn lại nhà hàng, nói với chị gái và anh rể, chị, anh rể, nhà hàng này hơi cũ rồi. Khuôn mặt đen nhẻm của anh rể có vẻ hơi đỏ, nhìn em rể bây giờ ăn mặc bảnh bao, toàn hàng hiệu đắt tiền, nhìn là biết có địa vị có thân phận.
còn anh rể chỉ có thể kinh doanh một nhà hàng nhỏ cũ kỹ, khoảng cách này quả là lớn. Chị gái cười nói, nhà hàng ở trấn nào chẳng thế, năm ngoái em cũng muốn sửa sang lại. Nhưng sau khi tính toán lại, thì thấy cửa hàng nhỏ như thế này của chúng ta, sửa sang lại cũng không đáng. Dù sao thì những người đến chỗ này ăn cơm chỉ quan tâm đến việc có thể ăn no hay không, cũng không quan tâm đến những chuyện thể diện. Trương Dịch nhìn chị gái và anh rể, cười nói, nhưng em muốn hai người được rạng rỡ mặt mày. Hắn suy nghĩ một chút, rồi nói, là thế này, em muốn mở một khách sạn ở huyện mình. Sau này để hai người giúp em quản lý, thế nào? Chị gái và anh rể ngẩn ra một chút, sau đó trên mặt lộ ra vẻ mừng rỡ. Em muốn mở khách sạn ở huyện sao? Vậy thì tốt quá, em cũng sẽ về sao? Chị gái nắm tay Trương Dịch vui vẻ hỏi, nếu em trai có thể ở gần nhà, thì sau này có thể thường xuyên gặp mặt. Anh rể lại nhìn chị gái với vẻ kỳ lạ, cười nói, Tiểu Dịch bây giờ là ông chủ lớn. Người ta chắc chắn không thể ở lại cái huyện nhỏ này. Trong mắt anh ta lóe lên vẻ mừng rỡ, vì hắn ta nhận ra rằng Trương Dịch định giao khách sạn cho hai vợ chồng họ quản lý. Là một đầu bếp, hắn ta luôn mơ ước có được khách sạn của riêng mình. Nhưng bao nhiêu năm nay, hắn ta chỉ mở được một nhà hàng nhỏ. Hắn ta vốn nghĩ rằng cả đời này không còn hy vọng trở thành ông chủ của một khách sạn lớn, nhưng không ngờ ông trời lại ban cho hắn ta một cậu em rể lợi hại như vậy. Chị gái nghe anh rể nói xong, trừng mắt nhìn hắn rồi nói, anh biết cái gì chứ? Trương Dịch cười nói, chị gái, anh rể nói đúng. Thực ra em muốn nhờ hai người quản lý khách sạn này, còn em thì phải ở thành phố Thiên Hải quản lý công ty của em, không về được. Chị gái nghe Trương Dịch nói vậy, chỉ biết gật đầu, ồ, chị hiểu rồi. Nhưng mà, bọn chị chưa từng quản lý khách sạn lớn như vậy, không ổn lắm nhỉ? Cô ấy có chút không tự tin. Trương Dịch cười nói, có gì mà không ổn, hai người cứ thuê thêm mấy nhân viên có kinh nghiệm, nếu không được thì tìm một phó giám đốc chuyên nghiệp đến giúp quản lý là được. Dạy người ta cách câu cá còn hơn cho người ta con cá, mặc dù Trương Dịch có thể trực tiếp đưa tiền cho chị gái, nhưng thứ nhất với tính cách của chị gái, nếu cho nhiều quá cô ấy sẽ không nhận, thứ hai hắn cũng không thể nuôi cả nhà chị gái cả đời. Không phải là hắn không có tiền, mà là không muốn vì tiền mà tình cảm gia đình trở nên xa cách. Mẹ hắn và chú hắn không phải là anh em ruột sao? Sau này cũng vì chuyện tiền mà xảy ra mâu thuẫn. Trương Dịch không muốn nhìn thấy cảnh tượng như vậy xảy ra. Cách tốt nhất là đưa cho cô ấy một khách sạn lớn, để cô ấy tự kiếm tiền. Còn việc có thể kinh doanh được hay không thì Trương Dịch cũng không quan tâm lắm, cùng lắm thì lỗ vài trăm triệu thôi. Nghe Trương Dịch nói vậy, chị gái lại nhìn sang anh rể gãi đầu, vui vẻ cười nói, em trai chúng ta làm vậy đều là vì gia đình chúng ta, em còn nghĩ gì nữa. Chị gái trừng mắt nhìn anh ta, anh còn có mặt mũi nói. Làm anh rể mà không nói giúp em trai mình gì cả, giờ chỉ biết hưởng ké. Anh rể liếc nhìn Trương Dịch, quả thực cũng có chút ngượng ngùng. Hắn ta là anh rể, tuổi cũng hơn Trương Dịch mười mấy tuổi, không ngờ lại phải dựa vào cậu em rể để ăn cơm, quả thực có chút xấu hổ. Nhưng chuyện như vậy thì ai mà không muốn xảy ra với mình chứ? Có người thân lợi hại giúp đỡ, làm gì cũng có thể đi trước người khác một bước. Vậy thì cứ quyết định như vậy đi, qua mấy hôm nữa chị gái đi cùng em đến huyện, chúng ta tìm một chỗ để mua lại. Trương Dịch nói với chị gái. Hắn không bàn bạc với anh rể, đây cũng là để bày tỏ một thái độ với anh rể, sau này nếu cuộc sống của hai người tốt lên, thì đó là nhờ phúc của chị gái hắn. Vì vậy, về vấn đề quan hệ gia đình sau này, ai là người làm chủ thì không cần tôi phải nói nhiều nữa chứ. Tất nhiên anh rể không dám có ý kiến gì, mọi chuyện đều do chị gái quyết định. Thực ra lúc đầu em muốn mua cho hai người một khách sạn ở thành phố Hoài Hưng, nhưng nghĩ đến việc ở đó xa nhà quá, nên đổi thành huyện Linh Quỳ. Trương Dịch nói thật với chị gái, hai người cũng biết, bố mẹ đã lớn tuổi rồi, sau này hai người ở huyện Linh Quỳ, muốn về nhà thì chỉ mất hơn 1 giờ lái xe. Về cũng tiện, đây là một chút ích kỷ của em. Nhưng sau này nếu hai người làm khách sạn lớn mạnh, muốn đến thành phố lớn phát triển thì em cũng ủng hộ. Chị gái kéo tay Trương Dịch đi đến cửa nhà hàng, cười nói, được rồi, chỉ với chút bản lĩnh của hai vợ chồng bọn chị. Nếu đến thành phố lớn thật thì làm sao có bản lĩnh mở khách sạn lớn được chứ. Đến huyện Linh Quỳ bọn chị còn thấy hơi lo. Chúng em chỉ muốn ở quê nhà, ở bên bố mẹ và con cái, sống một cuộc sống tốt đẹp là được. Nhắc đến hai đứa trẻ, chị gái đột nhiên á lên một tiếng, quên mất là phải đi đón con tan học rồi. Cô ấy nhìn đồng hồ trên tường, đã 5 giờ rưỡi rồi. Cháu gái của Trương Dịch là Tiểu Vũ hiện đang học lớp 3 tiểu học, còn cháu trai là Thần Thần học lớp chồi mẫu giáo. Bây giờ mỗi ngày tan học đều phải chị gái đi đón. Chị gái vội tháo tạp dề, Trương Dịch nói, chị, đi xe em đi. Em cũng lâu rồi không gặp hai đứa. Được, hai người lên xe, lái về phía trường tiểu học trong thị trấn. Mẫu giáo và tiểu học được xây dựng cạnh nhau, vì vậy mỗi ngày đi đón trẻ cũng rất tiện. Lái xe đến nơi rất nhanh,
chỉ hơn 5 phút là đến cổng trường. Lúc này đã tan học được một lúc rồi, hai bên đường toàn là xe của phụ huynh đến đón con, chủ yếu là xe điện nhỏ gia đình. Thỉnh thoảng có vài chiếc ô tô đỗ bên lề. Còn chiếc Bentley của Trương Dịch khi đi đến thì rõ ràng không hòa hợp với những chiếc xe xung quanh, vì nó quá nổi bật. Đây là xe của nhà ai vậy? Thật oai phong. Ôi trời, đây là Bentley, trong thị trấn của chúng ta, nhà ai lại đi xe này? Lưu Truyền Vũ, vài bà nội trợ lái ô tô đến kinh ngạc nói. Trước cổng mẫu giáo, các cô giáo đang sắp xếp cho trẻ em ra về. Chỉ khi phụ huynh đến, họ mới để phụ huynh từng người một đón con đi. Lúc này ở trước cổng mẫu giáo, một cô bé buộc tóc đuôi ngựa, mở to đôi mắt đang nắm tay một cậu em trai trắng trẻo, vừa nhìn xung quanh vừa lẩm bẩm, sao mẹ vẫn chưa đến nhỉ? Cô giáo bên cạnh nhìn thấy cảnh này, cau mày không vui. Lưu Tiểu Vũ, sao mẹ em lần nào cũng đến muộn vậy? Thấy có những bậc phụ huynh vô tâm như vậy, trong lòng cô giáo Tạ thực sự không vui. Con cái nhà người ta còn nhỏ như vậy đi mẫu giáo, thường thì chưa tan học đã đợi ở cổng rồi. Mẹ của Lưu Tiểu Vũ và Lưu Vũ Thần thường xuyên đến muộn, cô giáo như cô còn phải luôn đợi cô ấy ở cổng. Lưu Tiểu Vũ học lớp 3 tiểu học nhìn cô giáo chủ nhiệm của em trai mình, cố chấp chừng mắt nói, mẹ nhất định sẽ đến. Nhìn cô bé cố chấp này, cô giáo Tạ không nhịn được muốn trêu chọc cô bé, liền cúi xuống nhìn Lưu Tiểu Vũ và Lưu Vũ Thần 5 tuổi, mẹ đến muộn như vậy, biết đâu là không cần các con nữa rồi. Lưu Vũ Thần còn nhỏ không hiểu chuyện, nghe cô giáo Tạ nói vậy thì lập tức hoảng hốt. Cậu bé nắm tay Lưu Tiểu Vũ lắc lắc, vẻ mặt ngây thơ hỏi, chị ơi, tại sao mẹ không cần chúng ta? Đôi mắt to màu hổ phách tràn đầy vẻ ngây thơ, chỉ trực khóc òa lên vì tủi thân. Lưu Tiểu Vũ vội vàng dỗ dành em trai, em đừng khóc, mẹ phải làm ăn, nên đôi khi đến muộn một chút. Cô bé ngẩng đầu nhìn cô giáo Tạ đang trêu chọc, có chút cố chấp hỏi, cô Tạ, các cô giáo khác ngày nào cũng có bạn trai đến đón. Sao cô lại không có phải bạn trai không cần cô nữa rồi không? Mặt cô giáo Tạ xoẹt một cái tối sầm lại. Nói bậy, cô Tạ chỉ là không có bạn trai thôi. Lưu Tiểu Vũ chớp chớp mắt, đột nhiên rất chân thành cúi gập người chào cô. Xin lỗi cô Tạ, em sai rồi, cô còn chẳng có bạn trai, thì còn đáng thương hơn cả việc bạn trai không cần cô nữa. Em, cô giáo Tạ chỉ vào cô bé lắm mồm này, tức đến nỗi không biết nói gì. Lúc này, chị gái Trương Tư Viên đã đến cổng, vẻ mặt áy náy nói với cô giáo Tạ, cô Tạ, xin lỗi cô, quán tôi hơi bận, hôm nay đến muộn. Lưu Vũ Thần thấy mẹ đến, mắt sáng lên, vội vàng chạy đến ôm chặt lấy đùi mẹ. Mẹ cuối cùng cũng đến rồi, con còn tưởng mẹ không cần con nữa chứ. Chị gái sửng sốt một chút, vội vàng bế Thần Thần lên, sao thế? Sao mẹ lại không cần bảo bối của mẹ được? Tiểu Vũ cũng vội chạy đến bên chị gái, bĩu môi nhìn cô giáo Tạ đầy khiêu khích. Điều này khiến cô giáo Tạ tức điên lên, cô bé này đúng là biết chọc vào nỗi đau của cô mà. Cô giáo Tạ mới đến trường mẫu giáo làm việc được 4 năm, nhan sắc cũng tạm ổn, ngày thường rất thích trang điểm, làm đẹp, còn thích xem phim thần tượng Hàn Quốc. Thực ra ở thị trấn cũng có không ít người giới thiệu đối tượng cho cô, nhưng cô giáo Tạ chẳng ưng ai cả. Cô cho rằng họ kém xa hình tượng bạch mã hoàng tử trong lòng cô. Kết quả là cứ thế này, những cô giáo nhan sắc bình thường bên cạnh cô đều đã kết hôn, có người còn sinh con rồi. Chỉ có cô giáo Tạ vẫn còn độc thân, không lấy được người tốt, cũng chẳng chịu lấy người bình thường. Hôm nay bị cháu gái của Trương Dịch là Tiểu Vũ nói trúng tim đen, cô tức điên lên. Thấy mẹ của Tiểu Vũ đến, cô ta lập tức chỉ trích không vui, mẹ của Thần Thần, không phải tôi nói cô đâu. Việc giáo dục con cái là chuyện của cả giáo viên và phụ huynh cùng nhau cố gắng. Trong giờ học, chúng tôi là giáo viên sẽ trông trẻ, tan học rồi thì các cô phải nhanh chóng đón trẻ về. Cô có biết là vì chờ cô mà mỗi lần tôi đều phải tan làm muộn nửa tiếng không? Mặt chị gái lộ vẻ áy náy, thực sự xin lỗi cô giáo Tạ, sau này tôi nhất định sẽ đến sớm hơn. Hừ, còn cả cô con gái này của cô nữa, nói chuyện như thể miệng mọc đầy dao vậy, sau này lớn lên ai dám lấy cô ta. Cô giáo Tạ trừng mắt nhìn Tiểu Vũ đầy ác ý, vẫn còn tức giận vì chuyện vừa rồi. Tiểu Vũ tức quá, cãi lại, bản thân cô còn chẳng có bạn trai mà còn dám nói người khác. Mặt chị gái nghiêm lại, Tiểu Vũ, không được vô lễ. Tiểu Vũ có chút tủi thân, bĩu môi, vừa nãy cô ấy còn lừa em trai tôi, nói mẹ không cần chúng tôi nữa. Chị gái nghe vậy, lại nhìn Thần Thần đang đáng thương nắm chặt lấy quần áo của cô, lúc này mới hiểu ra vấn đề. Là một người mẹ, thấy người khác bắt nạt con mình thì không vui đến mức nào. Cô giáo Tạ, tôi thường đến muộn một chút, thực sự rất xin lỗi. Nhưng mà trẻ con còn nhỏ, cô cũng không thể nói với cháu như vậy được. Có biết như vậy sẽ tổn thương trẻ con đến mức nào không? Cô giáo Tạ hừ lạnh một tiếng, khoanh tay nói, cô là mẹ mà còn không có trách nhiệm, còn dám chỉ trích người khác. Chị gái cảm thấy trong lòng như nuốt phải ruồi, tức đến nghẹn,
nhưng lại không thể phản bác được câu nói này. Lúc này, bên cạnh có một người phụ nữ trẻ trung thời trang, tay xách túi xách, cười nói với cô giáo tạ, con gái tôi đâu rồi? Thấy người phụ nữ này, sắc mặt cô giáo tạ lập tức trở nên tươi tắn rạng rỡ. Là mẹ của Viên Viên à? Cô ngọt ngào gọi vào bên trong, Viên Viên, mẹ con đến rồi. Rất nhanh, từ trong trường mẫu giáo chạy ra một cô bé mặc đồ như búp bê, nhào vào lòng người phụ nữ. Người phụ nữ cười nói, lại làm phiền cô rồi. Vừa nãy tôi đi đánh mặt trực với bà xã của thị trường, nên đến muộn một chút, không làm phiền cô chứ. Cô giáo tạ cười ha hả, không có, đây là công việc của chúng tôi mà. Cô hoàn toàn quên mất chị gái Trương Dịch đang đứng bên cạnh. Đoạn Dịch lỗi, không mất phí, chị cả có vẻ tức giận, nhưng con mình đang bị người ta giữ, chị cũng không thể làm gì. Lúc này, Trương Dịch tìm mãi mà không thấy chỗ đậu xe thích hợp, đành lái thẳng xe đến cổng trường. Hắn xuống xe, chiếc Bentley đỗ giữa đường trông như một con quái thú xinh đẹp đỗ trong một ngôi làng đổ nát. Vừa xuống xe, hắn đã thấy cảnh tranh cãi ở cổng trường mẫu giáo. Trương Dịch nhíu mày khi chứng kiến cảnh tượng này. Giáo viên là người dạy dỗ học sinh, nếu đạo đức không tốt thì học sinh cũng sẽ bị ảnh hưởng. Đặc biệt là giáo viên của trẻ nhỏ, đạo đức còn quan trọng hơn cả kiến thức. Giống như việc ươm cây vậy, nếu không uốn nắn ngay từ nhỏ thì lớn lên sẽ bị lệch. Chị cả, chúng ta đi thôi. Trương Dịch cười bước tới. Vừa nhìn thấy hai đứa trẻ trên mặt đất, nụ cười trên mặt hắn đã không kìm được. Tiểu Vũ, Thần Thần, mau đến đây với chú nào. Tiểu Vũ và Thần Thần nhìn thấy Trương Dịch, vội vàng chạy đến cười. Chú ơi! Hai đứa trẻ rất thân với Trương Dịch, mặc dù Trương Dịch chỉ về nhà vào dịp Trung thu và Tết, nhưng mỗi lần về đều mang cho chúng rất nhiều đồ ăn ngon, còn mua quần áo mới cho chúng. Vì vậy, hai đứa trẻ rất vui khi gặp Trương Dịch. Ngoan quá! Ôi, Thần Thần lại nặng thêm rồi. Trương Dịch bế đứa cháu trai, trong lòng cũng vui vô cùng. Hai đứa cháu trai và cháu gái này là niềm vui của gia đình họ. Ba mẹ hắn luôn than thở không có cháu trai, nên rất cưng chiều đứa cháu ngoại trai và cháu ngoại gái. Trương Dịch cũng vậy. Chị cả cười bước tới, tạm thời quên đi sự không vui vừa rồi. Đi thôi, đón con xong về nhà đã, Tiểu Vũ còn phải làm bài tập. Lúc này, cô giáo Tiểu Tạ và người phụ nữ đang trò chuyện ở đó quay đầu lại nhìn, khi thấy Trương Dịch xuất hiện, hai người đều lộ ra ánh mắt như sói. Anh chàng đẹp trai này là ai vậy? Trương Dịch cao 1m85, bản thân đã đẹp trai, sau khi có hệ thống thì sức hấp dẫn và thể lực lại tăng lên, nên lúc này trông hắn không kém gì những ngôi sao hạng A. Hơn nữa, hắn còn mặc một bộ vest hiệu và chiếc xe Bentley đằng sau khiến biết bao cô gái phải thèm muốn. Với phong cách như vậy, hắn chắc chắn sẽ trở thành thần tượng của những người phụ nữ từ già đến trẻ. Anh đẹp trai, anh đến đón con à? Người phụ nữ nhẹ nhàng hỏi, nhìn Trương Dịch, ánh mắt cô ta đầy vẻ hoang dã. Cô ta là người từng trải, nhìn vào nhan sắc và vóc dáng của Trương Dịch, cô ta biết hắn là một con mồi hàng đầu. Trương Dịch cười nhạt, à, đến đón cháu trai và cháu gái tôi. Ánh mắt hắn lướt qua cô giáo Tiểu Tạ, mặt cô Tiểu Tạ lập tức đỏ bừng. Đây không phải là Bạch Mã Hoàng tử mà cô vẫn luôn chờ đợi sao? Trời ơi, anh ấy thực sự xuất hiện trước mặt tôi rồi. Ủa, sao anh ấy cứ nhìn chằm chằm vào tôi, có phải anh ấy đã yêu tôi từ cái nhìn đầu tiên không? Cô giáo Tiểu Tạ bắt đầu mơ mộng. Quả nhiên, Trương Dịch từng bước tiến về phía cô giáo Tiểu Tiệp, khiến tim cô giáo Tiểu Tiệp đập nhanh hơn, cảm thấy cả người như sắp ngất vì hạnh phúc. Xin chào, xin hỏi hiệu trưởng của các cô có ở đây không? Trương Dịch đi tới, nhẹ nhàng hỏi. Cô giáo Tiểu Tiệp có chút ngạc nhiên, nhưng vội vàng gật đầu, có ạ, tôi sẽ đi gọi giúp anh. Cô đỏ mặt chạy vào trường mẫu giáo, gọi hiệu trưởng ra. Trời ơi, anh ta sẽ không tìm hiệu trưởng, rồi mạnh mẽ nói với bà ấy rằng người phụ nữ này từ hôm nay trở đi là của tôi, bà hãy đi tìm người khác đi. Hoặc là mạnh mẽ mua đứt cả trường mẫu giáo, sau đó trước mặt mình nói với mình rằng tôi muốn cho cả thế giới biết, trường mẫu giáo này đã được anh bao chọn rồi. Mặc dù đây chỉ là y trong đầu cô ta, nhưng xét đến việc cô ta đã xem rất nhiều phim thần tượng Hàn Quốc, thì tình tiết như vậy thực ra không hiếm gặp. Vì vậy, trong lòng cô ta, sự mong đợi về những cảnh tượng này ngày càng lớn. Hiệu trưởng bị cô giáo Tiểu Tiệp kéo ra, đây là một bà cô đã ngoài 50 tuổi. Khi nhìn thấy Trương Dịch, mắt bà cũng sáng lên, sau đó lộ ra vẻ ưng ý. Anh đẹp trai, anh tìm tôi có chuyện gì không? Quả nhiên, LSP không phân biệt tuổi tác và giới tính. Trương Dịch trước mặt mọi người, trực tiếp nói với hiệu trưởng, tôi muốn mua lại trường mẫu giáo này của bà. Người phụ nữ trẻ bên cạnh kinh ngạc đến ngây người, chỉ cần mở miệng là có thể mua được cả trường mẫu giáo sao? Trời ơi, đây không phải là tổng tài bá đạo trong phim Hàn Quốc sao? Cô giáo Tiểu Tiệp càng trợn tròn mắt, trong mắt như có sao lấp lánh. Trời ơi, không lẽ tưởng tượng của tôi thành sự thật rồi sao?
Anh ấy thực sự muốn mua trường mẫu giáo tặng tôi sao? Thực ra tôi chỉ muốn có anh thôi, nếu có thể ở bên anh, tôi có thể không cần làm việc. Người chị gái rất ngạc nhiên, nhỏ giọng nói, Tiểu Dịch đang làm gì vậy? Mua trường mẫu giáo cũng không có thời gian quản lý chứ. Hiệu trưởng nhìn biểu cảm của Trương Dịch không giống như đang nói đùa, lại cẩn thận quan sát quần áo của anh ta, còn có chiếc xe Bentley sang trọng ở cửa. Bà mới cười nói, anh thực sự muốn làm trường mẫu giáo sao? Bên tôi làm ăn rất tốt, mỗi năm đều có thể. Trương Dịch không kiên nhẫn trực tiếp ngắt lời bà cứ đưa ra giá đi. Hiệu trưởng nuốt nước bọt, muốn đưa ra một mức giá cao để dễ mặc cả, vì vậy trực tiếp nói, 2 triệu. Trên thực tế, trường mẫu giáo này không đắt như vậy, các dụng cụ dạy học chỉ là đồ chơi và bàn học, cùng một số nhạc cụ đơn giản. Chủ yếu là nhà và đất cần một số tiền, nhưng cũng không quá 800.000. Tính toán đầy đủ, khoản đầu tư của bà cũng chỉ khoảng 1 triệu mà thôi. Hiệu trưởng đưa ra giá, đang chờ Trương Dịch trả giá, ai ngờ Trương Dịch đồng ý ngay, được, 2 triệu. Ngày mai chị tôi sẽ đến ký hợp đồng với bà. Từ hôm nay trở đi, trường mẫu giáo này là của chị tôi, chị ấy chính là hiệu trưởng mới. Mọi người phía sau đều kinh ngạc đến mức không ngậm được miệng. Tiểu Dịch, em để chị làm hiệu trưởng sao? Trương Dịch cười nhìn chị gái, đúng vậy, như vậy sau này sẽ có người trông con cho chị, tôi xem còn ai dám nhiều lời nữa không. Hắn lạnh lùng liếc nhìn cô giáo Tiểu Tiệp. Lúc này, cô giáo Tiểu Tiệp xấu hổ đến mức mặt tái mét. Ban đầu còn tưởng là một bạch mã hoàng tử đến theo đuổi mình, không ngờ người ta giàu có đến mức mua cả trường mẫu giáo chỉ để sỉ nhục cô ta. Hiệu trưởng và người phụ nữ trẻ nhìn nhau há hốc mồm, không thể tin vào những gì đang xảy ra trước mắt. Anh nói thật chứ? Hiệu trưởng xúc động nói, nếu thực sự đưa cho bà 2 triệu, bà còn làm gì cái trường mẫu giáo này nữa? Kiếm được 1 triệu không cần làm gì, bà phải làm bao nhiêu năm mới được chứ? Tôi tên là Trương Dịch, bà có thể đi hỏi thăm. Trương Dịch nhàn nhạt nói. Cái gì? Anh chính là Trương Dịch. Người phụ nữ trẻ trợn tròn mắt. Trương Dịch đã quay người đi về, vừa gọi chị gái lên xe. Tổng giám đốc Trương xin hãy đợi một chút, chúng ta có thể nói chuyện không? Người phụ nữ trẻ còn muốn gọi Trương Dịch lại, nhưng Trương Dịch không thèm để ý đến cô ta. Nhìn chiếc Bentley của Trương Dịch lái đi, người phụ nữ trẻ bực bội dậm chân. Ôi, giá mà có thể nói thêm vài câu với anh ấy thì tốt biết mấy. Hiệu trưởng và cô giáo Tiểu Tiệp như đang trong mơ, tò mò hỏi người phụ nữ trẻ, mẹ của Viên Viên, người này rốt cuộc là ai vậy? Mẹ của Viên Viên cũng không phải người bình thường, nhà cô ấy mở cửa hàng quần áo ở thị trấn, chồng cô ấy cũng là công chức của thị trấn, vì vậy cô ấy thường rất thông tin. Thấy hiệu trưởng và cô giáo Tiểu Tiệp tỏ ra tò mò, cô ấy có chút đắc ý nói, các người mà không biết anh ta sao? Ông chủ Trương, không biết làm ăn gì bên ngoài, giờ phát tài rồi. Chiều nay, các quan chức cấp cao của huyện Linh Quỳ chúng ta đều đích thân đến thăm anh ta. Muốn anh ta đến đầu tư, các người biết anh ta giàu có thế nào rồi đấy. Hiệu trưởng trường mẫu giáo vui mừng vỗ tay, tốt quá, lần này tôi cũng phát tài rồi. Trương Dịch có tiền là thật, vậy thì chắc chắn sẽ làm ăn được. Còn cô giáo Tiểu Tạ bên cạnh thì sắc mặt đặc biệt khó coi, hiệu trưởng trường mẫu giáo lại trở thành mẹ của Lưu Vũ Thần. Nghĩ đến thái độ trước đây của mình đối với cô ấy chưa bao giờ khách sáo, sau này cô ấy làm hiệu trưởng thì mình còn ngày tháng tốt đẹp sao. Trên xe, chị gái ngồi phía sau bế con, nhìn Trương Dịch đang lái xe, chị không nhịn được hỏi, Tiểu Dịch, em mua trường mẫu giáo đó là đùa phải không? Trương Dịch nghe vậy thì cười, đùa sao? Chị gái, chị xem thường em quá rồi. Đàn ông nói lời giữ lời, nói không giữ lời thì em không làm chuyện đó. Nhưng em mua trường mẫu giáo đó để làm gì? Số tiền đó em cũng không coi trọng, lại không có thời gian quản lý. Cho nên em mới để chị làm hiệu trưởng chứ. Những cô giáo đó sau này đều là bảo mẫu trông con cho chị, không thích sao? Trương Dịch cười nói. Xe chạy về phía trước, chị gái nhìn biểu cảm thản nhiên của anh, bất lực nhưng lại thở dài hạnh phúc. Em trai mình có tiền đồ, làm chị đương nhiên vui rồi. Ủa, đây không phải đường về nhà chúng ta mà. Chị gái có chút ngạc nhiên, vì đi sai đường, chị và anh rể ở làng bên, nhưng Trương Dịch lại lái xe về hướng phố. Đừng vội, lần này về vội quá, em còn chưa mua quà cho Tiểu Vũ và Thần Thần. Trương Dịch nhìn hai đứa cháu trai và cháu gái qua gương chiếu hậu, cười nói, Tiểu Vũ, Thần Thần, cậu đưa các con đi mua đồ ăn ngon nhé. Hai đứa trẻ đáng yêu đều sáng mắt lên, vội vàng reo lên, được, cậu là tốt nhất. Chị gái không quên dạy dỗ con, cậu đối xử tốt với các con như vậy, phải nói gì nào. Biết rồi, cảm ơn chú, hai đứa trẻ ngọt ngào nói. Trương Dịch cũng cười. Đến phố, hắn mua cho hai đứa trẻ rất nhiều đồ ăn vặt, lại mua cho chúng đồ chơi. Mua cho Tiểu Vũ một con búp bê Barbie và một con gấu bông. Con Thần Thần còn nhỏ, hắn mua cho nó một số miếng ghép hình và khối xếp hình. Mua xong đồ, Trương Dịch mới chở họ về nhà.
Trên đường đi, Trương Dịch tò mò hỏi, đúng rồi, hàng ngày chị bận rộn như vậy, sao ông bà nội không đón cháu? Chị gái và anh rể đều bận rộn với công việc kinh doanh trong quán ăn, chỉ có hai vợ chồng, đến giờ ăn thì đều bận rộn không xong. Vì vậy, việc đón con hàng ngày đều bị chậm trễ. Nhà họ còn có hai cụ già, là ông bà nội của chị gái. Nói cho phải thì hai cụ bình thường ở nhà cũng chẳng có việc gì, đón cháu thì có gì quá đáng đâu. Cứ nhắc đến chuyện nhà là chị gái lại thở dài thườn thượt. Ôi, đừng nhắc nữa, cứ nhắc đến mẹ chồng là chị lại tức. Trương Dịch thấy vậy thì động lòng, xem ra quan hệ mẹ chồng nàng dâu nhà chị gái có vẻ căng thẳng. Trước đây hắn cũng biết chị gái và mẹ chồng thường xuyên cãi nhau, quan hệ mẹ chồng nàng dâu có vẻ là một trong những mối quan hệ khó xử lý nhất trên đời. Nhưng dù sao Tiểu Vũ và Thần Thần cũng là cháu đích tôn của họ, đến đón chúng đi học cũng không chịu thì hơi quá đáng rồi. Có chuyện gì vậy? Trương Dịch hỏi. Chị gái ôm hai đứa trẻ vào lòng, rồi bắt đầu kể khổ với em trai. Hóa ra anh rể có hai anh em trai, hắn ta là anh cả, dưới còn có một em trai. Ông bà nội của chị gái cưng chiều con trai út, đối xử với anh cả không được tốt lắm. Đến khi con trai út lấy vợ sinh con, thái độ của họ đối với hai người con trai càng khác biệt rõ ràng. Gặp chị gái và anh rể là thường xuyên xét nét, nhưng trước mặt con trai út thì muốn dâng hết mọi thứ cho nó. Kéo theo đó, họ cũng thích đứa cháu trai do con trai út sinh ra hơn, không thích Tiểu Vũ và Thần Thần cho lắm. Trương Dịch từ từ lái xe trên con đường làng nhỏ, nghe chị gái than thở về những chuyện vụn vặt trong gia đình, cũng cảm thấy hơi tức giận. Ngày thường chị gái về nhà mẹ đẻ, cũng không kể với anh và em gái những chuyện phiền lòng ở nhà chồng nên trước đây Trương Dịch cũng không biết nhiều. Bây giờ mới phát hiện ra những năm qua chị gái lấy chồng thực sự rất tủi thân. Anh rể tính tình hơi nhu nhược, người cũng thật thà, là kiểu người bị bắt nạt cũng không biết phản kháng. Còn em trai hắn thì lại tinh danh lắm, từ nhỏ đến lớn không ít lần bắt nạt anh trai, cũng được ba mẹ cưng chiều hơn. Chị gái sinh đứa đầu là bé Tiểu Vũ, sau đó em trai kết hôn sinh một đứa con trai. Vì vậy từ đó về sau mẹ chồng chị gái càng thích con trai út và con dâu út, không những không giúp chị gái trông con, còn thường xuyên nói những lời cay độc trước mặt người ngoài. Tiểu Vũ trước năm 3 tuổi, cơ bản đều là ba mẹ Trương Dịch giúp trông. Sau này mặc dù chị gái lại sinh thêm Thần Thần nhưng mẹ chồng không thích chị gái, liên lụy đến cả đứa cháu trai này cũng không thích. Nói ra cũng buồn cười. Hai anh em họ kết hôn đều xây nhà, chị gái và anh rể chăm chỉ chịu khó, xây một ngôi nhà 2 tầng. Thế là ba mẹ chạy đến, chiếm luôn tầng 1. Còn ngôi nhà cũ của họ thì phá đi xây nhà mới, để lại cho vợ chồng con trai út ở. Nói cách khác, ba mẹ chồng chị gái hiện tại vừa ở chung với vợ chồng chị gái, vừa lại dành hết mọi thứ tốt cho vợ chồng con trai út. Trương Dịch bất lực cười lắc đầu, những chuyện vụn vặt trong gia đình như thế này mãi mãi là nút thắt không thể gỡ. Gặp phải ba mẹ chồng thiên vị như thế này thì thật sự không còn cách nào. Chị gái nói, ba anh ấy thì còn được, thường xuyên ở nhà giúp chị làm việc. Quán bọn chị bận, thỉnh thoảng ông ấy cũng đến giúp. Nhưng mẹ anh ấy thì thật sự không ra gì, chị chẳng muốn nhắc đến bà ấy đâu. Chị gái nói những lời này nghiến răng nghiến lợi, từ ánh mắt của chị, Trương Dịch thấy rõ được mức độ căng thẳng trong mối quan hệ mẹ chồng nàng dâu trong xã hội hiện nay. Nói ra cũng thật thú vị, sau khi hai vợ chồng kết hôn, ba chồng và nàng dâu mới thường không có mâu thuẫn gì. Về cơ bản mâu thuẫn đều xảy ra giữa mẹ chồng và nàng dâu. Hay là chuyển đến thị trấn ở đi. Trương Dịch đề nghị, để em mua cho hai người một căn nhà, đừng ở quê nhìn mẹ chồng độc ác chịu ấm ức nữa. Mua một căn nhà trong làng chỉ mất vài chục vạn, vừa hay nhà họ cũng phải xây nhà mới, tiện tay mua một miếng đất xây cho nhà chị gái một căn luôn. Ở gần nhau một chút, đến lúc đó chăm sóc ba mẹ cũng tiện. Chị gái vội vàng nói, thôi thôi, em không đi đâu. Ngôi nhà đó là của bọn chị, nếu đi thì chẳng phải tiện nghi cho bà ta sao. Trương Dịch bất lực cười nói, dù sao nhà chúng ta sửa sang lại cũng phải tìm chỗ ở cho ba mẹ, để em mua một căn nhà gần đây. Nếu chị muốn đến ở thì chuyển đến, nếu không thì quán hai người làm ăn bận rộn, chạy đi chạy lại giữa hai thôn cũng phiền phức. Chị gái và anh rể đều ở trong quán, ngày thường cũng không về nhà mấy. Chủ yếu là vì quán ăn mở cửa từ sáng 5-6 giờ đến tận 10 giờ tối. Nếu không phải vì thế, họ cũng không cần phải gửi con về quê, nhờ bà nội trông giúp. Tiểu Vũ nghe Trương Dịch nói vậy, vội vàng kéo tay mẹ, mắt long lanh nhìn bà nói, mẹ ơi, chúng ta có thể chuyển đến đây ở không? Con không muốn ở cùng bà nội nữa. Mặc dù còn nhỏ nhưng con bé không phải không hiểu chuyện. Từ bé đến lớn, bà nội đối xử với con bé không tốt. Người nông thôn trọng nam khinh nữ rất nghiêm trọng, thế hệ trước còn nghiêm trọng hơn. Mặc dù bây giờ Tiểu Vũ đã lớn nhưng bà nội vẫn đối xử với con bé không tốt. Trước đây Tiểu Vũ hiểu chuyện, biết ba mẹ phải đi làm kiếm tiền nên đành phải nhẫn nhịn ở cùng bà nội. Bây giờ nếu có thể chuyển ra ngoài ở, trong lòng con bé vô cùng mong mỏi. Chị gái vốn không muốn làm phiền Trương Dịch, dù sao cũng là chị,
cứ gây thêm phiền phức cho em trai thì trong lòng cô ấy hơi áy náy. Nhưng nhìn ánh mắt khao khát của con gái, lại nhìn đứa con trai mới 5 tuổi, cuối cùng cô ấy vẫn không nỡ. Thực ra nếu có thể, cô ấy cũng muốn tự mình chăm con mỗi ngày. Nghĩ đến đây, cô ấy gật đầu. Được thôi, hai đứa chúng nó cả ngày nhìn bà nội cũng không vui. Vậy được, về dọn dẹp đồ đạc đi, em sẽ sắp xếp nhà cửa, để anh chị chuyển đến luôn. Trương Dịch làm việc luôn nhanh nhẹn, nói là làm, tuyệt đối không dây dưa. Tiểu Vũ vui vẻ nhảy cẫng lên từ ghế, tuyệt quá. Cuối cùng cũng được ở cùng ba mẹ rồi, Tiểu Vũ vui quá. Thân thân chớp chớp đôi mắt to, cũng cười vỗ tay nói, em cũng vậy. Trương Dịch cười, đạp ga phóng xe về phía trước. Chị gái lấy chồng ở làng bên, ngày thường cách thị trấn chỉ 7-8 dặm, lái xe chỉ mất 10 mấy phút. Nhưng nếu ngày nào cũng chạy đi chạy lại như vậy thì thực sự rất phiền phức, vì vậy họ ở luôn trong quán, thỉnh thoảng mới về nhà một chuyến. Một lát sau, Trương Dịch lái xe đến trước cửa nhà chị gái. Phía trước là một cánh đồng lớn và ruộng rau, phía sau có mấy dãy nhà, đều là những ngôi nhà 2 tầng tường xi măng, bên cạnh là một cái sân rất rộng. Đất nền ở nông thôn không có giá trị lắm, vì vậy diện tích nhà của mọi người đều ngang ngửa biệt thự. Chỉ có điều bên trong chắc chắn được trang trí rất đơn giản, nhiều nhất chỉ quét một lớp vôi trắng. Trương Dịch đỗ xe trước cửa, cùng chị gái dắt con vào nhà. Vừa chưa vào đến sân, đã nghe thấy tiếng rầm rầm từ bên trong. Ván bài này của tôi thối quá, bốc mãi toàn là bài lẻ. Đều như nhau cả thôi, ván này chỉ có bài của bà Lý là tốt. Ha ha ha, vận may của người ta đến thì không cản được. Đúng vậy, bà đã ù 10 mấy ván rồi. Trương Dịch bước vào sân, thấy trong sân có một cái bàn, 4 bà lão ngồi vây quanh đánh mạt trược, bên cạnh còn có mấy bà cô đang xem. Ở nông thôn không có nhiều hình thức giải trí, đánh bài có thể coi là hoạt động giải trí tập thể phổ biến nhất. Ba mẹ chồng của chị gái, bà Lưu ngồi ở một góc bàn nhưng nhìn sắc mặt hôm nay của bà thì rõ ràng là thua không ít. Thua không ít có thể là 3-4 đồng, cũng có thể là 3-4 hào nhưng chắc chắn là thua. Trương Dịch và chị gái dắt con vào sân, bà lão thậm chí còn không ngẩng đầu lên, vẫn chuyên tâm bốc bài, như thể ván sau có thể bốc được một ván ù thập tam yêu, rồi lật ngược thế cờ vậy. Mãi đến khi một người phụ nữ bế con bên cạnh nhìn thấy Trương Dịch và chị gái, mới lên tiếng, ồ, chị dâu về rồi à, thím Lưu, con dâu thím về nhà rồi kìa. Bà Lưu lúc này mới ngẩng đầu nhìn chị gái, rồi lại cúi đầu xuống, nói, trong tủ lạnh còn đồ ăn thừa buổi trưa, lấy ra hâm nóng rồi tối ăn. Thái độ của bà lão lạnh như băng nhưng chị gái dường như đã quen rồi, cũng không có phản ứng gì. Không cần đâu, lát nữa con còn phải đến quán ăn, không ăn ở nhà đâu. Bà lão nghe vậy, sắc mặt tối sầm lại, đập mạnh những quân mạt trược trong tay xuống bàn, cô không ăn thì chúng tôi cũng không được ăn à. Cảnh tượng xảy ra ở nhà họ Lưu này, với người ngoài thì chẳng có gì lạ, mọi người nhìn đôi mẹ chồng nàng dâu này bằng nụ cười kỳ quặc, chỉ cười đùa chứ chẳng ai quan tâm. Với những người phụ nữ nông thôn, được xem cảnh mẹ chồng nàng dâu cãi nhau thì còn gì thú vị hơn một bộ phim truyền hình dài tập. Trương Dịch cũng không ngờ, chị gái vừa dắt con về thì bà mẹ chồng này đã không vui rồi. Cái quái gì thế này, dù có nổi nóng cãi nhau thì cũng phải có lý do chứ. Chẳng có lý do gì cả, vừa nói 2 câu đã cãi nhau rồi. Chị gái mặt lạnh tanh, với tình huống này cũng đã quen rồi, chị chỉ đau lòng nhìn 2 đứa trẻ, nói với chúng, vào nhà làm bài tập đi. Chị coi như không nghe thấy lời của bà mẹ chồng. Tiểu Vũ và Thần Thần ngẩng đầu nhìn mẹ, bọn trẻ còn nhỏ nhưng không phải là không hiểu gì. Chúng đều hiểu bà nội bắt nạt mẹ, chỉ tiếc là chúng chẳng làm được gì. Vâng, được ạ. Tiểu Vũ kéo em trai vào nhà. Bà Lưu đột nhiên quát Tiểu Vũ, đi hâm nóng cơm đi, lát nữa chúng ta ăn. Tiểu Vũ giật mình, cơ thể run lên rõ ràng, bước chân cũng khựng lại. Trương Dịch nhìn thấy, ánh mắt nhìn bà Lưu lập tức trở nên lạnh lẽo. Tiểu Vũ như thế này thì rõ ràng là rất sợ bà nội, không biết ở nhà bị đối xử thế nào nữa. Bà Lưu liếc nhìn chị gái, chỉ tang mắng hoẻ, sai làm cơm cũng không làm thì có tác dụng gì. Chị gái cũng nổi nóng, tôi đã nói là tôi phải đi giúp quán ăn rồi mà. Con trai bà có bận không? Bà già này chẳng biết lý lẽ gì cả. Bà Lưu thấy con dâu cãi lại mình trước mặt mọi người, mặt cũng không giữ được. Bà ta đứng phát dậy, chỉ vào chị gái nói, nếu mày có bản lĩnh thì tự nuôi con mày đi. Mày bắt tao nuôi con mày làm gì? Chỉ biết cãi. Chị gái hít một hơi thật sâu nhưng lại không nói được gì. Nếu không phải vì vợ chồng cô không có thời gian trông con, bị bà già này khống chế, với tính khí của cô sao có thể chịu nhục như thế này. Đây chính là cuộc sống, có nhiều chuyện khiến bạn rất bất lực, chỉ có thể thỏa hiệp. Mới cưới, chị gái cũng từng phản kháng nhưng sau khi có con, vì con, cô cũng phải nhẫn nhịn. Vì vậy, cô chỉ hừ một tiếng, không thèm để ý đến bà già nữa. Bà Lưu thấy vậy thì đắc ý,
cảm thấy mình đã chế ngự được đứa con dâu không nghe lời này. Bà ta nhìn những người phụ nữ xung quanh, còn nói, các bà xem bà già này, đã 60-70 tuổi rồi, tuổi này đáng ra phải hưởng phúc, vậy mà còn phải trông cháu cho chúng nó, còn không được lòng. Tôi không biết mình đã lo lắng cho nhà chúng nó bao nhiêu. Nếu là con trai út của tôi thì chưa bao giờ khiến tôi không vui. Trương Dịch đứng sau chị gái nhìn cảnh tượng này, hơi nhíu mày, hắn ta thì thầm với chị gái, sao không nhờ ba mẹ mình trông con. Chị gái cau mày, bất lực thở dài. Trước đây em đã nói với ba mẹ chúng ta nhưng ba mẹ em trông 2 ngày thì ba mẹ anh ấy chạy đến gây chuyện. Họ nói ông bà nội của đứa trẻ vẫn chưa chết, sao lại cứ theo ông bà ngoại. Nói như vậy chẳng khác nào bắt con trai ông bà đi ở rể. Ba mẹ em sợ mất mặt nên đành đưa đứa trẻ về. Em biết ba mẹ mình mà, sĩ diện lắm. Chị gái nói ra lời bất mãn nhưng cũng rất bất lực. Trương Dịch hiểu rồi. Với tính cách của ba mẹ mình, đúng là rất coi trọng lời ra tiếng vào. Nhưng nhìn từ góc độ khác, họ cũng sợ chuyện này ảnh hưởng đến mối quan hệ gia đình của chị gái. Người nông thôn quan niệm, mọi chuyện hòa thuận là trên hết. Dù có chịu ấm ức trong nhà thì cũng cố gắng chịu đựng. Trương Dịch tuy rất hiếu thuận nhưng rất khó đồng tình với những quan niệm cũ kỹ của ba mẹ. Trương Dịch lắc đầu, ánh mắt kiên định nói với chị gái, nhìn cảnh này em thấy khó chịu quá, đừng sống chung với họ nữa. Em sẽ cho người sắp xếp chỗ ở ngay, hôm nay sẽ đưa Tiểu Vũ và Thần Thần đi. Chị gái sửng sốt, hôm nay đi luôn sao? Gấp thế à? Trương Dịch đã rút điện thoại ra, vừa gọi điện vừa nói với chị đừng lo, em sẽ sắp xếp ổn thỏa ngay. Nói rồi, điện thoại đã được kết nối. Bên kia, Từ Khánh Châu đang ở nhà Trương Dịch, vừa làm thân với vợ chồng Trương Đại Dân, vừa sắp xếp chuyện công trình. Bây giờ Trương Dịch đã đồng ý tặng 500 vạn cho trấn Trương gia để sửa đường nên lượng công trình dưới tay ông ta đã tăng lên rất nhiều. Không chỉ phải xây một ngôi nhà cho nhà họ Trương, mà còn phải sửa đường. Điện thoại reo, ông ta vội vàng nghe máy. Alo, Tổng Giám đốc Trương ạ. Lão Từ à, giao cho anh một nhiệm vụ khẩn cấp, Trương Dịch nói. Vâng, xin ngài chỉ thị. Bên cạnh nhà tôi có mấy căn nhà, anh đi giúp tôi mua lại. Hôm nay luôn, nếu mua được thì tốt nhất, nếu không mua được thì khi anh thuê khách sạn, giúp tôi đặt một phòng lớn. Gấp thế ạ? Từ Khánh Châu hơi ngạc nhiên. Trương Dịch cười, có hơi gấp, tôi cần gấp. Thế nào, anh mua được không? À, về kinh phí thì tôi cho anh tự do tối đa. Chỉ cần giá cả không quá cao thì cứ đồng ý với họ luôn. Tôi cũng coi như làm phúc cho bà con mình vậy. Có câu nói này của Trương Dịch, Từ Khánh Châu trong lòng đã vững vàng. Yên tâm, tôi sẽ sắp xếp người đi đàm phán ngay. Bên cạnh nhà Trương Dịch có mấy hộ dân, bình thường không có người ở, chỉ đến Tết chủ nhà mới từ nơi làm ăn xa về ở 2 ngày. Chỉ cần đưa ra mức giá đủ cao là có thể mua được ngay. Được, tôi giao cho anh đấy. Trương Dịch cúp điện thoại, rồi nói với chị gái, chúng ta vào nhà dọn dẹp đồ đạc đi. Đem quần áo giày dép của bọn trẻ đi trước, còn lại tính sau. Chị gái há hốc mồm nhìn em trai mình, hiệu suất làm việc này khiến người ta không nói nên lời. Bà Lưu vẫn ở đó than thở với các bà các cô xung quanh, vừa nói xấu chị gái Trương Dịch một cách đầy ác ý. Ôi, sao số phận tôi khổ thế này, không biết kiếp trước tôi gây nghiệp gì mà lại gặp phải đứa con dâu như thế này. Cả ngày chỉ biết chọc tức tôi, bảo nấu cơm cũng không nấu. Chị gái coi như không nghe thấy, dù sao trước mặt em trai mình, chị cũng không muốn cãi nhau với bà cụ không biết điều này. Trương Dịch đi đến chỗ Tiểu Vũ và Thần Thần nói, hai đứa đừng vào nhà, cứ ở đây chờ mẹ và cậu đi. Chốc nữa dọn đồ xong, cậu đưa hai đứa đến nhà bà ngoại ở. Thần Thần mút ngón tay mình, không biết cậu nói gì nhưng Tiểu Vũ thì vui lắm, khuôn mặt nhỏ như hoa nở rộ. Được thôi, con thích đến nhà bà ngoại lắm. Ba mẹ Trương Dịch rất thích trẻ con nên rất cưng chiều hai đứa cháu ngoại này. Mỗi lần chúng đến, ông bà đều lấy hết đồ ăn ngon trong nhà ra. Vì vậy, hai đứa trẻ này cũng rất thích đến nhà bà ngoại. Trương Dịch cười xoa đầu cô bé, cậu đi lấy quần áo cho hai đứa trước, lát nữa đưa hai đứa đi ăn đồ ngon. Bà Lưu ở bên kia bận than thở, cũng không nghe thấy bọn họ nói gì, chỉ thấy Trương Dịch là em trai con dâu mình thì không vui, từ lúc hắn vào cửa đến giờ bà ta còn chẳng thèm chào hỏi một tiếng. Trương Dịch cũng lười để ý đến bà ta, cùng chị gái lên lầu, trước tiên lấy một số quần áo, giày dép và đồ dùng hàng ngày của hai đứa trẻ. Tiểu Vũ và Thần Thần ở dưới lầu, trong tay còn ôm món đồ chơi mới mà Trương Dịch mua cho, khuôn mặt nhỏ tràn đầy vui vẻ. Bà Lưu thấy vậy, lập tức nhảy dựng lên mắng, Tiểu Vũ con nhóc chết tiệt. Bà bảo mày hâm nóng cơm mày không nghe thấy à, có điếc không? Tiểu Vũ sợ hãi ôm em trai lùi lại mấy bước, đôi mắt lén nhìn bà lão, trong ánh mắt có chút sợ hãi, còn có chút bướng bỉnh. Hôm nay cậu đến, vậy mà bà nội vẫn mắng con bé như vậy, khiến Tiểu Vũ cũng có chút tức giận. Sao, tao còn không sai bảo được mày nữa à? Có bản lĩnh thì mày cút,
đừng đến nhà bọn tao nữa. Bà Lưu thấy vậy tức giận hét vào mặt cô bé. Bên cạnh đều là hàng xóm là cô ba, dì Sáu, trước mặt họ, bà Lưu thấy đứa trẻ không nghe lời, trong lòng lửa giận bùng bùng. Tiểu Vũ không dám nói gì nhưng đôi mắt to vẫn trừng trừng nhìn bà Lưu, chân thì không hề nhúc nhích. Bà Lưu tức giận đi đến một bên, nhặt một cành cây trên mặt đất định đi đến đánh đứa trẻ. Những cô ba, dì Sáu xung quanh thấy vậy, vội vàng chạy đến ngăn cản. Mẹ và cậu của đứa trẻ đều ở đây, đánh trẻ con không tốt. Thôi thôi, lát nữa hãy nói tiếp. Bà Lưu cũng nổi nóng, người khác càng ngăn cản bà ta càng muốn ra oai, không được, hôm nay ngay trước mặt mẹ nó, tôi mới phải chỉnh đốn nó cho ra trò, tôi phải dạy nó cách quản lý con cái. Tiểu Vũ sợ hãi vô cùng nhưng cô bé không lùi một bước, vẫn đứng đó một cách bướng bỉnh. Những tình huống bị đánh như thế này cô bé đã trải qua không chỉ một lần, chỉ cần bà Lưu không vui là thích dùng cành cây đánh cô bé, vừa đánh vừa mắng. Lúc này, đột nhiên có một cậu bé mập mạp chạy đến trước cửa, lớn tiếng gọi bà Lưu, bà nội. Bà Lưu vừa nhìn thấy cậu bé mập mạp này, vẻ mặt tức giận lập tức tan biến như băng tuyết tan chảy, trở nên dịu dàng như gió xuân. Ôi chao, Tiểu Cương tan học rồi à, mau đến đây với bà nội nào. Bà Lưu vứt cành cây trong tay xuống, chạy đến bế cậu bé mập mạp lên. Cậu bé mập mạp không phải ai khác, chính là con trai của đứa con trai út của bà ta, Tiểu Cương. Bà Lưu rất cưng chiều đứa cháu trai này, so với nó thì Tiểu Vũ và Thần Thần chẳng khác gì trẻ mồ côi được nhận nuôi. Bà Lưu sau khi nhìn thấy đứa cháu trai này, biểu hiện khác xa so với vừa nãy, trên mặt tràn đầy vẻ yêu thương và cưng chiều. Tiểu Cương à, hôm nay bà nội mua bánh đậu xanh, lát nữa lấy cho cháu ăn nhé. Tiểu Cương la lên, bà nội, bánh đậu xanh chỉ được cho một mình cháu ăn thôi, không được cho Lưu Tiểu Vũ và Lưu Vũ Thần. Nói xong, thằng nhóc còn hất cằm về phía Tiểu Vũ và Thần Thần để thị uy. Ánh mắt đầu tiên nhìn thấy, nó đã để ý đến con búp bê vải mà Tiểu Vũ đang ôm trong tay. Đó là món đồ chơi đẹp nhất mà Trương Dịch chọn cho Tiểu Vũ ở cửa hàng đồ chơi, giá phải 800 tệ. Ở thị trấn này, những đứa trẻ bình thường không có được con búp bê nước ngoài tốt như vậy. Nó nhìn chằm chằm vào con búp bê, mắt không rời. Bà Lưu ôm cháu trai dỗ dành, được, bánh đậu xanh này của bà là để dành cho Tiểu Cương nhà chúng ta, không cho ai khác ăn đâu. Nhưng ngay sau đó, cậu bé mập mạp đột nhiên khóc òa lên, còn vặn vẹo người đập vào bà nội. Bà nội xấu xa, không mua đồ chơi cho cháu, lại mua cho bọn họ, bà xấu xa chết đi được. Bà Lưu ngẩn ra, cháu ngoan à, cháu nói đồ chơi gì cơ, bà không biết. Tiểu Cương chỉ tay vào Tiểu Vũ, lớn tiếng hét, là con búp bê mà nó đang chơi kìa, cháu cũng muốn, cháu cũng muốn. Tiểu Vũ giật mình, ôm chặt con búp bê vải của mình, lấy hết can đảm hét lên, đây là cậu cháu mua cho cháu, không phải bà nội mua. Tiểu Cương trực tiếp nằm ra đó ăn vạ, vừa đánh vừa khóc với bà Lưu, cháu không quan tâm, cháu không quan tâm. Cháu muốn con búp bê đó, bắt nó đưa cho cháu. Những người hàng xóm xung quanh nhìn thấy cảnh này, trong mắt đều đầy vẻ chế giễu. Bà lão nhà họ Lưu này thiên vị con trai út đến mức nào, cả làng đều biết. Xem ra, bà lão này lại định gây chuyện rồi. Quả nhiên, bà Lưu mặc kệ Tiểu Cương đấm đá mình, vẫn cười tươi rói dỗ dành, được, cháu muốn gì bà cũng cho. Ngay sau đó, bà ta quay đầu lại, trừng mắt nhìn Tiểu Vũ, sắc mặt thay đổi nhanh như lật sách, dữ tợn đưa tay về phía Tiểu Vũ quát, Tiểu Vũ,